Xin chào MC Quyền Linh và Cát Tường. Dạ. Bên cháu thì cũng được rồi đấy. Bên bác rung quá rồi. Em là Đặng Bá Tùng, năm nay 31 tuổi. Em đến từ Đồng Nai, hiện tại cũng đang làm việc ở Đồng Nai luôn. Em làm công việc gì Tùng? Dạ em làm bảo trì. Rồi tới phiên mình, bạn nữ. Đầu tiên em xin gửi lời chào đến chị Cát Tường, anh Quyền Linh, tất cả quý vị khán giả có mặt trong trường quay và bạn nam bên kia hàng rào hoa hồng. Trước khi giới thiệu về bản thân mình thì em xin tặng chương trình một bài thơ nhỏ mà em tự làm. Rồi. Cảm ơn bạn muốn hẹn hò cùng ông Mai Bà Mối, Quyền Linh, Cát Tường. Không chỉ vui vẻ dễ thương, lại còn duyên dáng kết xe duyên lành. Chúc chương trình ngày càng nhiều người đồng hành, xe nhiều duyên mới tiếng lành đồn xa. Rồi, thay mặt chương trình cảm ơn em. Bây giờ thì mình có thể giới thiệu về mình. Em xin tự giới thiệu, em tên là Ngọc Diễm. Năm nay em 26 tuổi, em sinh ra và lớn lên tại thành phố Hồ Chí Minh. Hiện tại em sinh sống và công tác tại quận 7. Công việc hiện tại của em là chuyên viên R&D, chuyên nghiên cứu và phát triển sản phẩm thuộc lĩnh vực thực phẩm. Điểm mạnh, điểm yếu của em? Điểm mạnh của em là em vui vẻ, hoạt bát, em rất là hài hước. Nếu như mà ai mà quen biết em thì nói chuyện với em từ đầu đến cuối là em sẽ là bao vui, bao nhây, bao lầy, giống như cơm bao no. Bữa nay lát em làm sao em bao vui cho anh đó giùm chị nha. Dạ, bên cạnh đó thì em là người phụ nữ của gia đình. Em biết nấu ăn, chăm sóc nhà cửa. Nói chung là việc chăm sóc gia đình thì hoàn toàn là đối với em không có vấn đề gì cả. Chăm chỉ siêng năng và em gọn gàng, sạch sẽ, ngăn nắp. Thấy bên đó ổn nha, đàn gái ổn đó. Dạ thấy có vẻ hoàn hảo đấy Linh. Còn em? Ưu điểm của em lớn nhất là em có cái tính ham học hỏi á. Em cũng biết chơi thể thao, có thể hát được ạ. Khuyết điểm thì em hơi nhát với bạn gái. Em hay xuống thành phố Hồ Chí Minh không? Dạo trước thì em học thì em cũng lên xuống nhiều, như giờ về giờ làm thì cũng ít lên. Dạ. Rồi bây giờ nếu quen bạn gái trên thành phố thì mình sắp xếp như thế nào để mình hẹn hò? Tuần lên lần cũng được chị Cát Tường ơi. Tuần lên lần được không em? Dạ được chị. Không, bây giờ đường xá cũng đi nhanh lắm. Em có mấy mối tình rồi? Dạ em có 2 mối tình rồi Linh. Dạ, người thứ hai thì tình cảm dần dần nó nhạt nên là rồi chia tay. Lý do sao nhạt? Bạn gái có người khác chị Cát Tường ơi. Còn bạn gái bên kia? Dạ em cũng trải qua 2 mối tình rồi chị. Mối tình đầu tiên thì là lúc em còn là sinh viên. Chia tay là tại vì trên lệch tuổi tác quá lớn. Ảnh hơn em cỡ hơn 10 tuổi chị. Bên này là hơn em như em biết không? Dạ ảnh hơn em 5 tuổi. Được không? Dạ được. Mối tình thứ hai thì em chia tay cách đây khoảng hơn 1 năm. Dạ quen nhau cũng khoảng 6 tháng. Làm cái việc gì thì em cũng có một cái kế hoạch trước. Em thích đặt cái kế hoạch trong cuộc sống của mình. Còn ảnh thì ảnh suy nghĩ hơi đơn giản, khó tìm được tiếng nói chung với nhau trong cái sự trao đổi. Chị thấy em là một người rất là quyết đoán và đâu đó rõ ràng. Dạ, đúng không? Dạ, mình có vẻ cá tính mình hơi mạnh mẽ. Dạ đúng rồi chị. Bây giờ em mong muốn tìm một người bạn trai như thế nào? Em rất là ngưỡng mộ anh trai của em. Em mong muốn là người đó cũng sẽ được gần giống như anh em khoảng chừng 80% cũng được rồi. Anh trai của em thì ảnh đẹp trai, có công việc ổn định, chuyên môn tốt, hiếu thảo, biết lễ phép với mọi người trong gia đình, biết cách cư xử. Trong cuộc sống cũng luôn có kế hoạch trước, điềm tĩnh. Đặc biệt là ảnh có gia đình rồi và ảnh luôn là phụ giúp vợ trong việc chăm con hàng ngày. Ví dụ như là phụ vợ thay tã cho con, rồi pha sữa cho con, đút con ăn cơm vân vân. Bên cạnh đó thì em và anh trai cũng giống như là 2 người bạn thân, mặc dù là anh trai với em gái. Nhưng mà em chia sẻ với ảnh mọi chuyện của mình, từ vui buồn, từ công việc, rồi học hành, cuộc sống là em đều chia sẻ. Và ảnh cho em rất là nhiều cái lời khuyên tốt, cũng như là định hướng cho em là phải làm như thế nào trong cuộc sống. Nhưng thí dụ anh hỏi em cái gì cũng giống anh trai em được á. Tất cả bây giờ cho con bú được nè, rồi giặt tả cho con nè, tắm rửa cho con được. Nhưng mà cái đẹp trai đó không thể nào như anh trai của em được không? Dạ được anh, bởi vì em nói là chỉ cần khoảng 80% là được rồi anh. Ví dụ không được 50 rồi bây sao? giờ bên đó cỡ được như phần trăm, tự nhận xét nãy giờ đó, những tiêu chí cô này đưa ra hình ảnh người anh trai vậy. Em nghĩ em cũng đáp ứng được 70%. Sao ông gan vậy á? Rủ ông trai ông là siêu mẫu rồi sao? 80 là quá chuẩn rồi. Em làm được gì nè? Dạ mấy cái mà chăm con đấy này kia, mấy cái đó thì em nghĩ em làm được. Thiếu đẹp trai tí thôi anh. Thiếu đẹp trai chút thôi, bỏ qua. Thì em cũng mong muốn là cái người đàn ông sắp tới của em sẽ là một cái người chân thành, rồi đủ cái tin tưởng để cho em là một cái chỗ dựa vững chắc cho em trong cuộc sống. Đúng rồi. Còn bạn trai, yêu cầu mẫu người lý tưởng của bạn sao nè? Dạ như nãy bạn gái nói thì bạn gái vui tính là em rất là thích rồi ạ. Em thì người hơi trầm tính với lại hơi ít nói, thì em muốn bạn gái nói nhiều một tí ạ. Ngoại hình thì em thích người mập mập một xíu. Vậy thôi chị Tường ơi. Đơn giản vậy thôi hả? Dạ. Lên qua anh coi có mập chút không? Qua đây, qua đây. Dạ em chào anh Quyền Linh. Được.
Này cũng hay nha. Giống như có nhìn thấy nhau hay sao? Cũng tròn tròn, nói chung không có mà tròn, dễ thương. Trong cuộc sống em thích cái gì nhất? Cái sự chia sẻ với nhau, có thể là nói được hết với nhau những cái điều mà có thể mình không nói được với ba Giống như mẹ em mình. tâm sự với anh trai vậy đúng Dạ, không? dạ đúng. Rồi em không thích điều gì? Dạ, em không thích ở người đàn ông làm hút thuốc, rượu chè, gia trưởng, độc đoán, không có cái ý chí cầu tiến trong công việc và cuộc sống. Sao em? Dạ, thuốc thì em không hút. Nhậu nhẹt thì cũng lâu lâu có tụ họp bạn bè này kia. Dạ. Còn cầu tiến thì chắc chắn em có rồi. Có. Dạ. Trong cuộc sống em thích điều gì? Dạ, em thì thích những cái niềm vui với gia đình, bữa cơm hay là đi chơi này kia với gia đình á. Người đàn ông của gia đình không thích điều gì ở phụ nữ? Hay lớn tiếng là em không thích. Cô này nói hơi lớn tiếng đó. Không, lên tiếng vậy không sao. Lớn tiếng tức là la lớn hay là nói chuyện hay lớn nạt tiếng? nộ này kia đó anh Linh. Dạ. Chứ phụ nữ nói rộn rãng nghe nó cũng Dạ, hay vui, lắm á. cái đấy là vui. Cảm tình lắm á, vui Dạ, á. dạ. Làm sao hai bạn hiểu nhau mới điều quan trọng ha. Bây giờ nếu được thì bao lâu nữa em tiến tới hôn nhân được? Dạ, có thể là tìm hiểu 1 hoặc 2 năm nữa. Mình làm dâu được không? Dạ, em làm dâu được. Làm dâu được. Ví dụ về Trảng Bom ở được không? Dạ, nếu như mà ảnh có thể lo được cho em cuộc sống cũng như là công việc của em ở đó thì em có thể về. Ví dụ như lấy nhau thì mình sẽ sống ở đâu? Sống ở Trảng Bom luôn hay là mình có ý định gì lập nghiệp ở đâu không? Dạ, em nghĩ là mình sẽ lập nghiệp ở Trảng Bom luôn ạ. Mình đang ở với ba mẹ mình Dạ, luôn ở đúng với không? ba mẹ. Rồi, có vẻ hơi ốm nhỉ? Dạ. Mình khỏe không? Khỏe chị. Có chơi thể thao gì không? Có chị, có bóng đá, bóng chuyền này. Ốm nhưng mà khỏe đúng không? Dạ. Vấn đề bây giờ là thuyết phục được bạn gái sao để cô ấy chịu theo mình để xuống Trảng Bom. Cặp này được đấy, rất là dứt khoát, rất là rõ ràng. Em trai đi với ai em trai? Dạ, hôm nay em đi với mẹ, với lại 2 cô, anh rể, với lại em họ nữa. Cả gia đình luôn hả? Ồ, đông quá hả? Dạ. Dạ chào cô. Dạ, xin chào cô. Xin chào em Chi Quyền Linh và Cát Tường. Dạ. Bên cháu thì cũng được rồi đấy. Bên bác rung quá rồi. Cháu thì nói chung là cũng hối lâu rồi đấy. Thì nhờ chương trình, nhờ ông Mai bà Mối xe cho hai cháu thì bác đây cũng mừng. Dạ. Đây bổ sung cho em gái Rồi em gái giơ tay phát biểu rồi, đang muốn giơ tay. Con xin chào MC Cát Tường và chú Quyền Linh ạ, và toàn bộ khán giả. Dạ, em tên là Cương, là em gái út của anh Tổng ạ. Cho em được giải trình ra cái tiêu chuẩn của chị đó. Cái tiêu chuẩn ngoài đẹp trai ra thì em thấy mọi cái còn lại ấy, thì em thấy là 80-90% là anh em có của anh thể. rất là đẹp trai, chị thấy đẹp. Về gia đình á chị, thì anh luôn luôn hướng về gia đình. Em muốn chia sẻ một câu chuyện là ngày đấy anh đi học ôn thi đại học ở trên Đại học Nông Lâm á. Cái ngày đấy là 8 tháng 3, trời mưa nữa, mà hồi đấy là anh đi xe đạp chứ không có xe máy nữa. Anh chạy đạp xe đạp từ trường Nông Lâm về nhà để tặng hoa mùng 8 tháng 3 cho mẹ với em. Dạ, em rất là xúc động vì vậy ạ. Anh em là một người cầu tiến, biết tự mình học hỏi chị. Anh em hiền. Em cũng hy vọng là chị cũng bù đắp lại cho anh em á. Anh em thì hơi ít nói đó. Em cảm ơn chị. Em gái dễ thương quá. Hôm nay thì em đi với ai? Dạ, hôm nay thì em đi với ba mẹ và anh trai của em. Xin chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường, xin chào cháu. Dạ, con chào hai bác. Chào quý vị khán giả ở trường quay. Tôi là ba của Ngọc Diễm. Thì nói thật với lại ông Mai bà Mối, chứ ở nhà thì rất là đơn chiếc, chỉ có 2 anh em thôi. Anh thì là đã có vợ và ở chung gia đình. Còn em gái thì hiện nay thì nó đang làm ở trong khu chế xuất Tuân Thuận á. Công việc thì cũng ổn định. Đến với chương trình thì điều đầu tiên là muốn con gái mình có bến bờ hạnh phúc. Và điều thứ hai nữa là muốn con rể của mình yêu thương con gái của mình. 2 con sống chan hòa cho đến răng long đầu bạc. Còn ở thì ở đâu cũng được. Con gái tôi thì cũng có khả năng làm dâu. Mong là ông Mai bà Mối xe duyên cho 2 cháu được thành là chúng tôi rất là mừng. Bữa nay có anh trai bạn ấy đi không? Dạ có đây. Nãy giờ em nghe em gái khen quá trời đất luôn Em rồi đó. chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Em cũng thấy là bạn trai này tính cách trầm tính xíu. Bé Diễm thì sôi nổi, thì em nghĩ hai bạn tìm được cái mối quan tâm chung trong cuộc sống thì sẽ có tiếng nói. Rồi anh chỉ hỏi em một câu một thôi. Em thấy em rể tương lai của em có đẹp trai không? Dạ, em thấy bạn này thì chắc là có nét, về mình sẽ tuốt lại. Chàng trai bên đây theo anh đánh giá khách quan rất là dễ thương, và đặc biệt câu chuyện của em gái kể hồi nãy chứng tỏ rằng
Anh ấy sống rất tình cảm và chăm sóc người thân của mình. Rồi bây giờ sẽ để cho hai bạn trực tiếp gặp nhau để Còn nhận cái chuyện xét. cô gái đánh giá đẹp trai thế nào không biết nha. Chúng ta Rồi. bắt đầu gặp gỡ. Mở rào. Bắt đầu. Anh có món quà tặng em. Em cảm ơn. Em cũng có một món quà nhỏ để tặng anh, và trong đây có một cái bí mật nằm trong này. Để cuối chương trình thì anh hãy mở ra nha. Rồi chúng ta bắt đầu trò chuyện đi các bạn. Cảm nhận về nhau. Anh thấy em đẹp không? Cũng được em. Sao anh? Cũng đẹp. Cũng đẹp hả? Vậy là không đẹp rồi. Đâu anh nói thật mà. Em muốn hỏi anh là cái vấn đề hồi nãy á, ví dụ như là nhà em ít người á, thì nhà em cũng có mong muốn là anh sẽ lập nghiệp ở thành phố, thì ý anh như thế nào? Thật sự là anh cũng rất là thương gia đình, nên là anh thật sự là rất muốn ở gần với cha với mẹ hơn. Nhưng mà anh với em thì cũng không có xa lắm, thì mình cũng có thể qua lại này kia được. Nhưng mà anh thì vẫn, thật sự thì anh vẫn thích ở dưới Đồng Nai hơn. Vậy nếu như mà em theo anh về Đồng Nai á, thì em sẽ phải gác lại cái công việc và cuộc sống hiện tại của em ở đây. Thì em về đó thì anh sẽ lo cho em như thế nào về cuộc sống cũng như là công việc của em? Em làm bên thực phẩm đúng không? Về dưới đó thì cũng có những công ty thực phẩm em cũng có thể làm được mà. Thì năng lực của mình thế nào thôi, chứ chỗ nào thì cũng sẽ có công việc cho mình làm thôi. Mình thương nhau thì chuyện đi lại giữa Sài Gòn với Đồng Nai thì nó cũng gần thôi, cũng không là vấn đề gì nữa. Anh ấy từng ở Sài Gòn rồi mà. Em có thể nói cho cô gái biết tại sao em ở Sài Gòn 5 năm rồi mà em lại về thành quê của em? Là em muốn ở gần gia đình đó anh Linh. Là lúc trước là anh học ở đây. Lúc trước là anh học ở Tô Đức Thắng ở quận 7 luôn. Nhà em cũng ở quận 7 luôn. Nhà em ở khúc nào? Nhà em ở gần chỗ Lotte. Anh cũng ở trọ ngay gần chỗ đó luôn đó. Dạ. Em thấy anh sao? Em thấy anh cũng hiền, nói chuyện rất là chân thành. Ví dụ em là một người cũng hơi là nóng tính, rơi vào những cái trường hợp mà em nóng tính thì anh sẽ giải quyết như thế nào? Em nóng tính kiểu như thế nào chứ? Có những cái mà nóng tính khiến cho em hành động nó vội vàng á. Nhỡ lỡ như em nóng tính lên, em không cho anh giải thích chẳng hạn, thì anh sẽ làm như thế nào? Từ từ nào em nguội thì giải thích với em thôi. Nếu như em không nguội thì sao? Ai nóng hoài được em? Thì cũng sẽ có lúc em sẽ nguội thôi. Anh muốn hát tặng em một bài. Muốn qua thêm một ngày để nhận thêm một nụ cười. Muốn qua thêm một ngày để ngày mai lại thấy em. Bỗng dưng sau một ngày anh nhận ra đang yêu người. Bỗng dưng sau một ngày anh nhận ra đang nhớ em. Thôi em xin hết. Thì em cũng có một cái câu này muốn hỏi anh. Em ví dụ thôi nha. Cái người ngồi đây không phải là em, mà là một cái cô gái khác. Trong cái quá trình trò chuyện á, thì anh rất là thích cô đó, và anh ngủ trong lòng anh sẽ bấm nút chọn cô đó. Nhưng mà anh cảm giác á, là cô đó sẽ không bấm chọn anh, và đồng thời là cả hai bên gia đình đều có cái ý giống như là hai bạn cũng không có hợp nhau đâu. Vậy thì cuối cùng là anh có bấm nút chọn cô đó hay không? Anh sẽ bấm theo lựa chọn của anh. Bởi vì thật sự là em hỏi câu này để em muốn xem là anh có phải là một người đàn ông bản lĩnh hay không. Bởi vì với em là người đàn ông là mình phải bản lĩnh và mình phải cầu tiến, thì đó là cái tiêu chí sẽ quyết định được cái thành công trong cuộc sống cũng như là trong công việc của anh. Em thì có một cái sở thích là em rất là thích ăn kem. Thì anh thấy là em có trẻ con không? Bình thường như thì già cũng có thể thích ăn kem được mà em. Vậy thì trước khi kết thúc thì em cũng muốn nói với anh như thế này. Cảm ơn bạn muốn hẹn hò đã mang anh ấy đến gần bên em. Anh ơi, bấm nút lẹ đi rồi mình đi ăn kem. Tiền kem em trả miễn là mình vui. Rồi, chúng ta hỏi một điều chút xíu nữa rồi sẽ bấm nút. Cái điều này rất là quan trọng nha. Bởi chúng tôi muốn cho nó tròn vẹn câu chuyện luôn. Ở đây là yêu xa, em gái à. Bên đàn trai á, anh cảm nhận bây giờ thật sự á, đây là một người đàn ông gia đình, rất là kiên nhẫn. Và chính anh ấy là người biết kềm chế trước em. Vậy tính cách của anh ấy với em ngược nhau hết. Em rất là nóng, anh ấy rất là hiền. Thậm chí kiên nhẫn, em có thể nói tới sáng tới chiều cũng không có nóng tính nữa. Đây là một người đàn ông mà có thể rất hợp với em. Nhưng vấn đề chỗ là anh ở xa quá. Yêu xa thế nào? Em có chấp nhận có khi cả tháng anh mới xuống một lần hay không? Dạ thật sự là em nếu mà đã yêu thì em nghĩ là cần cái sự chân thành và tin tưởng. Dạ, thì cái khoảng cách và cái thời gian có thể là mình sắp xếp được với nhau. Còn nếu như yêu gần mà mình không có tin tưởng nhau thì cũng vậy.
Nếu bây giờ anh muốn về Đồng Nai, em có thể làm dâu được không? Dạ em có thể làm dâu được. Và nếu ảnh lo cho em được cuộc sống và công việc thì em sẵn sàng làm dâu. Được không em? Dạ được ạ. Được ha. Dạ. Rất là hiền ha. Hồi lúc nãy Anh, thích cậu này rồi đấy. hồi nãy em có nói cái gì mà đến cuối thì bây giờ là cuối chưa? Dạ, Hay là phải có kết quả bấm phải nút có rồi kết mới quả cuối? mới mở. Có kết quả bấm kết nút quả mới mới cuối. mở. Kết quả xong rồi cậu nói mở trang nào nữa. Tại vì mỗi trang nó có ý nghĩa khác nhau. Theo tôi là như vậy. Em trai rất là chân thành đó, anh thấy là như vậy. Nếu được một người chồng thế này, anh tin chắc rằng là hạnh phúc sẽ đến ha. Anh chỉ hơi ít nói một chút thôi nhưng mà rất quyết đoán. Mình cũng chưa nói điều gì, nhưng mà thấy từ em gái, từ gia đình thì anh thấy đây là những con người sống rất tình cảm. Rồi, thôi, quyền quyết định của mọi người nhé. Đây là chuyện hệ trọng cả cuộc đời. Suy nghĩ thật kỹ và quyết định. Không rung động là không bấm, và bấm thì phải chịu trách nhiệm với nút bấm của mình các bạn nha. Hiện nay ba mẹ và tất cả người thân đang quan tâm chúng ta. Đưa ra quyết định của mình sau 3 tiếng đếm. 1 2 3. Hết thời gian. Em. Mở đi, mở. Đọc đi em. Món quà nhỏ cho lần đầu gặp gỡ, bao tâm tình gửi trọn vào vần thơ, hứa dìu nhau đi qua những mùa nhớ, để tình mình đẹp cả trong giấc mơ. Đây là một cô gái cũng rất là Cá tính đó. cá tính. Sẵn đây có ba mẹ hai bên đó. Em trai muốn nói gì với ba mẹ cô gái? Dạ, con chào hai bác ạ. Nếu mà con với em đến được với nhau thì con sẽ cố gắng lo cho em ạ. Dạ. Em gái muốn nói gì với gia đình của bên bạn trai? Dạ, chào gia đình của bạn trai ạ. Dạ, thật sự thì con không ngại cái vấn đề làm dâu đâu bác. Và con nghĩ là trong cái quá trình con và anh còn cái quá trình tìm hiểu nhau nữa, chứ không phải là ngày hôm nay là quyết định tất cả. Dạ, nên con nghĩ là con và anh sẽ cho nhau cái cơ hội tìm hiểu nhau. Giờ thì bác lên đây con nhất trí bấm chuông này thì bác nói về bác là cùng chẳng phải làm dâu. Con thích thì con làm, mà không thích thì ở riêng. Đất đai thì có, nói chung thì hai đứa ở đâu bác cùng không đặt thành quan trọng, ở đâu cũng được, hạnh phúc là được rồi. Cha mẹ nào cũng thương con cái, cũng muốn cho con cái mình Chính được có xác. một cuộc sống hạnh phúc nhất. Thôi Bây giờ hai đứa nắm tay nhau nắm tay đi. nhau đi hai bạn. Đến ba mẹ không bạn gái. Dạ con xin phép hai bác cho con hôn Diễm ạ. Cái ưu cái khuyết của bạn này thì thấy là có phù hợp với mình không? Dạ em thấy cũng phù hợp đó. Cũng phù hợp. Dạ. Anh nói thật nha, anh nói thật lòng nha. Thật mà. Dạ. Em về với anh em ở. Dạ, em tên là Phạm Quỳnh Tuấn, sinh ra và lớn lên tại thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa. Mình năm nay 43 tuổi. Tuấn hiện nay làm ở Khánh Hòa luôn hả? Dạ, Làm em làm công ở việc nhà. gì? Dạ em sửa xe máy, làm tại nhà. Tại nhà rồi mở cửa hàng sửa xe máy luôn. Dạ. Đây là cái công việc, cái nghề mà có thể nuôi sống chúng ta hoài hoài luôn á. Bởi xe máy, lượng xe máy rất là nhiều ở Việt Nam ha. Rồi, còn cưng, em nói đi nào. Dạ, em xin chào chị Hồng Vân. Chào em. Em xin chào anh Quyền Linh và anh bạn trai bên kia. Dạ, em xin tự giới thiệu, em tên là Nguyễn Thị Thu Sương. Em 42 tuổi. Hiện tại công việc của em là em bán đồ ăn sáng, bún thịt nướng, nem nướng, với lại cơm sườn. Và em bán nhiều món ăn lắm. Nếu như khách alo trước thì em sẽ ship tận nơi ạ. Em bán ở đâu nè? Dạ, em bán ở kế bên Ủy ban Nhân dân phường Linh Xuân. Dạ, ở Thủ Đức. Thủ Đức á phải Dạ, không? Linh Xuân, Thủ Đức. Dạ. Gần nhà chị để chị order nha. Mình nói một chút về ưu khuyết đúng điểm rồi. đi nha. Dạ. Ưu khuyết điểm đi. Dạ, em thấy thì em rất là thích nấu ăn. Em thường xuyên lên YouTube đó, em xem món này món kia rồi em làm. Có khi á em làm cái món bánh này mà cuối cùng cũng thành bánh kia. Nhưng mà em vẫn thích làm. Em làm chừng nào được thì thôi. Khuyết điểm của em thì em nghĩ là em hơi nóng tánh. Em nghe cái gì đó người ta nói không đúng mình, hoặc là cái gì đó mình thấy không hài lòng thì em hay nói lại liền. Nói đúng lại không? liền. Em thấy là em cũng đang khắc phục, em kiềm chế lại. Dạ. Rồi, xin mời nhà trai ạ. Ưu khuyết điểm của mình nói cho nhà gái nghe. Ưu khuyết điểm của em là cũng hơi nóng tính. Nóng tính luôn. Dạ. Nóng nhất á là Dạ, Tuấn làm gì? Dạ em nóng nhất là em không có đánh ai, em làm gì em chỉ thấy cái chân gì em đé chân em vô cái đồ đó, đầu chân em nha. Để cho nó hết nóng nè hả? Dạ. Gặp cái gì nóng rồi đá vô cho nó hết.
cũng hay đó chứ. Dạ. Tức là mình sẽ tự mình làm đau để mình tỉnh lên lại, mình Dạ. không nóng nữa. Dạ. Cái đây cũng là một phương pháp. Hay hút thuốc, Hút ngày thuốc. hút nửa gói, hơi bị giận lẫy. Bị gì? Giận lẫy hơi nhiều. Giận lẫy hả? Dạ. Ưu điểm là biết nấu ăn, làm công việc nhà, ví dụ như điện nước, đồ gia dụng làm được hết. Thể dục thể thao cũng có. Bây giờ cái đường tình duyên của mình sao nè? Thường thì người ta nói là mối tình đầu là mối tình dang dở, nhưng mà thường thì đến 18, 19 tuổi. Còn với em á thì 39 tuổi. Dạ. Mới là mối tình đầu. Dạ, mới là mối tình đầu. Rồi em cũng có tìm hiểu nhưng mà cũng gần 1 năm rồi chia tay. Em quen một bạn mới cũng tìm hiểu cũng 1 năm rồi cũng chia tay luôn. Đến nay là 3 năm. Như yêu 2 năm rồi xong rồi làm biến yêu quá nghỉ luôn. Hay là em thất vọng hay là em cảm thấy em không muốn yêu nữa? Cũng có chút không còn tự tin. Tại vì em thấy em quen sai cái người đó, cũng như gọi là lăng nhăng đó chị. Là em thì cái tính em nghiêm túc. Ví dụ như quen là phải quen rõ ràng, không hợp thì chia tay. Chứ em không thích làm quen một lần 2, 3 người. Không thích bắt cá hai tay. Rồi lý do chia tay là như vậy. Ok. Đường tình duyên của Tuấn thế nào? Dạ, em thì cũng có một đời vợ ly hôn cũng năm 2010. Là 11 năm rồi. Dạ. Có mấy người con rồi Tuấn? Dạ, một cháu, con sinh năm 2004. Dạ, trai hay gái? Dạ, một cháu gái ở với mẹ. Còn Tuấn ở Khánh Hòa là ở với ai? Dạ, em ở riêng mình. Ở nhà riêng hay là? Dạ, ở nhà riêng. Nhà riêng luôn. Rồi bao lâu mới gặp con một lần? Con thì lớn lâu lâu thì nó về thăm ba. Khoảng thí dụ như chủ nhật hoặc thứ bảy thì cháu với con có về. Còn nghỉ học thì cháu chạy xe về. Vậy là Tuấn ở một mình 10 mấy năm nay rồi. Dạ. Bây giờ nhà gái, bạn muốn tìm một nửa mảnh ghép của Bình thế nào? Dạ em chào anh. Anh đừng có gia trưởng thì em rất là sợ. Phải nói là em ám ảnh. Rất sợ. Dạ. Anh không có gia trưởng đâu em, mà anh cái tính anh nóng cũng dễ lắm em. Mỗi lần anh nóng là em cứ đưa con gối bông là anh đá là chồng hết rồi. Em đừng có đưa cái ghế hay cái tivi ra được à. Dạ. Tội nghiệp con gối bông quá. Dạ nhưng mà anh bắt buộc phải làm hành động đó. Không, cái đó thật sự nóng quá đó. Người ta có thể làm cái gì đó với một cái gì đó, cái cây cái gì đó, thì cái điều này nó cũng sẽ xóa đi bớt cái nóng. Nhưng mà em nghĩ là ví dụ như đập đồ thì em cũng thấy không có hay. Này anh đâu có đập đâu. Anh đá lỡ anh đá vô cái truyền hình hay là cái anh làm cái gì đó công sức mình làm ra mà mình phá vỡ thì nó không hay chị. Anh đá vô cái cây cái gì, cái gốc cây cái gì nó cho nó đau chân thôi. Thôi nếu mà đau chân anh thì cũng đau lòng em, đừng làm vậy. Em nghĩ là anh giận á thì anh nên đi đâu đó đi. Chứ tại vì em nghĩ là em cũng nóng tính mà anh cũng nóng tính, phải hai cái đó mà đụng nhau chắc chết. Cho nên là em bàn với nhau. Dạ. Được một nửa như anh Quyền Linh là hạnh phúc với em rất là nhiều. Dạ. Em biết ông có cái gì mà em đợi nữa. Anh Quyền Linh làm ông nóng tính là ông cũng hay giọng một cái gì đó đó. Cái rào này nè làm lại 2-3 lần rồi đó. Mỗi lần ông bực chị đó là ông đá mà rớt hết mấy cái nhụy ở đây luôn. Dạ thôi nếu mà không kiềm chế được cái bực tức đó thì cố gắng châm chế đi, tại vì không đánh mình là được. Dạ đừng đụng tới mình là được, tại vì em rất sợ đòn. Chị coi thử cái đối tượng nam bên đây là coi có cái trai người ta hiền lắm mà nha. Dạ. Em trai coi vậy chứ hiền khô à. Ơi cái này là em chắc em không bao giờ mà gọi là gì đó làm đau đối tượng trước mắt đâu ha. Dạ. Có đau bản thân thì có đúng không? Dạ. Hiền khô à. Em muốn cái người bạn gái của mình á có một cái ngoại hình như thế nào không? Dễ nhìn và gọn, dễ nhìn thôi chứ cũng không có đòi hỏi gì mà cao thấp hay gì hết. Nãy giờ nghe tâm sự cái ưu cái khuyết của bạn này thì thấy là có phù hợp với mình không? Dạ em thấy cũng phù hợp đó. Cũng phù hợp. Dạ. Anh nói thật nha, anh nói thật lòng nha. Thật mà. Dạ. Em về với anh em ở em sẽ biết mà. Dạ. Nhưng mà anh cũng phải rộng rãi tí nha. Tại vì em rất sợ người đàn ông keo kiệt có chị, tính toán á. Không ki bo luôn chị. Không ki bo luôn. Dạ. Không anh có chửi thề không? Có chửi thề không em? Có lâu lâu không có một cái hai cái. Dạ chửi hoài chứ gì. Dạ. Thế ví dụ như lâu lâu mà có chửi một miếng chứ đừng có mở nói ra câu cái chửi. Không, cái chửi thề anh là chửi vui em chứ không phải là chửi vui á. Hai đứa đang vui cái chửi thề. Đúng rồi. Dạ, chửi vui vậy á chứ không phải. Sáng nay Hồng Vân nói xấu tôi hoài nha.
Thì đó thì bị đơm đặt nó tức vậy đó Linh. Người ta không có cái đơm người ta hoài, cho nên là tôi cho ông biết cái cảm giác đó đó, hiểu không? Rồi em đi với ai? Dạ em đi với anh trai và bạn thân. À trời ơi, đây biết ngay Giống là y anh chang trai luôn giống ha. quá. Chào MC Viền Linh và chào chị Hồng Vân. Em là anh trai của bạn Tuấn. Mình nhìn qua đây thấy bạn nữ cũng rất dễ thương. Bạn cũng chưa có gia đình. Rất mong là hai bạn cho nhau cơ hội để mà tiến tới. Chứ giờ tuổi này thấy cũng lớn lắm rồi. Lớn rồi đúng không? Dạ. Cho nhau cơ Thì hội mới ha. có cuộc sống và gia đình nó sẽ ổn định hơn. Rồi cảm ơn em. Rồi em đi với ai? Dạ hôm nay em đi với mẹ của em. Dạ chào mẹ. Mời mẹ. Tôi xin chào Quyền Linh với lại Dạ. cô Hồng Vân. Dạ. Theo sự suy nghĩ thành thật của tôi thì tôi cũng để là tùy ý con nó lựa chọn. Tại vì nó cũng hơi đến tuổi rồi. Tùy Dạ. cơ duyên của trời định. Con thương ai là mẹ ủng hộ ha. Dạ, Đúng gái không? mà. Thương đâu ra đó. Rồi cảm ơn mẹ. Dạ. Bây giờ cho hai trẻ gặp nhau đi. Mở rào. Bắt đầu đi Tuấn. Dạ em chào anh. Anh chào em. Anh đừng xe thì để tặng em bó hoa. Anh căng thẳng quá, hình năm bắt Đúng rồi. tay đi để Anh căng thẳng, anh run lắm. Dạ bó hoa đẹp quá à. Bó hoa này thật sự là rất là đẹp, em rất là thích. Mà một người thích hơn nữa là mẹ của em. Dạ. Tặng mẹ đi. Dạ anh có thể đến tặng mẹ em. Đúng rồi, Dạ. hay quá. Mẹ của Sương là 80 tuổi rồi đó. Dạ. Cháu xin thay mặt Dạ. cháu tặng bác bó hoa. Trời, chúc hoa bác sức đẹp khỏe quá. tốt ha. Dạ. Dạ. Đây là món quà của em tặng cho anh. Anh cảm ơn Hôm em. nay á, là em nghĩ là chắc là duyên của anh. Tại vì á, em đi siêu thị á, nguyên ngày á, em chọn quá trời mà em không biết mua cái gì. Em mua ngay cái cặp áo gối cũng màu xanh luôn. Hôm nay mặc áo xanh, em mặc áo xanh. Mà cái cặp áo gối này cũng màu xanh. Cái này là tối hôm qua em làm. Em có tặng cho tất cả mọi người. Em tặng cho anh để anh dùng thử coi nó. Đây để em lấy cho. Em mời. Rồi. Anh cảm nhận thế nào? Chắc không ngon cũng phải khen ngon. Em nhìn anh em thấy anh cũng trầm tính á. Đúng rồi. Thì anh cũng hiền á má. Con thấy anh cũng hiền á. Thật sự là con thấy anh cũng hiền. Bây giờ Tuấn đứng lên nắm tay cô gái. Đứng lên hai người nhìn nhau hát đi. Em sẽ hát bài Người Tình Đang Đến. Trời, ảnh run hơn con á. Ảnh run hơn con nhiều luôn. Tôi quen biết anh giữa một chương trình truyền hình. Hôm nay giữa bao người ngại ngùng chỉ nói đi anh. Tình chưa thành lời vì còn ngại tình gian dối. Và ta đã quên nhau và cho nhau những thật lòng. Chuyện yêu đương thương thương nhớ nhớ lạ thường. Chỉ vẫn và anh linh kết duyên mình đến với nhau. Dưới là người nhà, xung quanh là khán giả. Tất cả mọi người đều nhìn về đôi ta. Trở lại ghế nóng chúng mình không cần hỏi nhiều. Con tim sẽ mách bảo chuyện tình ta sẽ ra sao. Vậy ta hãy cùng đặt vào ngay nút bấm. Chờ nghe tiếng hai ba cùng cho nhau cái bật đèn. Dạ. Hay em xin quá. hết à. Về ghế ngồi đi các bạn. Mình nói chuyện với nhau một phút nữa nào. Thấy cặp này có vẻ À, là thử hợp xem. dữ lắm rồi nha. Bây giờ đặt trường hợp các bạn sẽ tiến xa hơn. Thì các bạn sẽ như thế nào? Về Khánh Hòa hay là chúng ta về thành phố Hồ Chí Minh? Đưa ra thử một cái giả thuyết thử xem. Ví dụ như anh với em đến với nhau thì em có thích về quê Khánh Hòa của anh không? Hay là em thích lập nghiệp trong này? Có chồng thì theo chồng cũng được. Nhưng mà quan trọng là chồng đối xử mình như thế nào. Nhà em rất là đông anh em á, anh có ngại không? Anh có ngại Không, anh đến với em và anh rất tôn trọng gia đình của em. Có điều kiện thì có thể em về quê và em với anh ở riêng. Hoặc là Dạ. có thể nếu mà
trong này đó, chỗ nào kinh tế làm ăn được thì có thể ở trong này làm cũng được. Dạ. Chúng ta có thể ra riêng. Bây giờ vấn đề là chúng ta sẽ quyết định xem có bấm nút để hẹn hò với nhau hay không. Hãy để tay vào nút bấm. 1 nè, 2 nè, 3. Trời ơi, bấm cạch cạch 2 cái liên tiếp luôn. Rồi, mời hai đứa đứng lên nè. Chúc mừng Tuấn nha. Nào. Bây giờ nắm đi Tuấn, nắm tay đi. Nắm đi. Rồi xin phép mẹ vợ tương lai. Xin phép bác là cho cháu cái lời thứ nhất là tới đây cũng là gặp cái duyên của em Sương, và cho cháu đến với em Sương là tìm hiểu với nhau và đến với nhau lâu dài. Nó xúc động lắm rồi đó. Hứa với Lâu dài nhưng mà bao lâu? Hứa với bác gì đi, hứa gì đi. Nếu mà con hứa với bác là con sẽ có thể con với Sương yêu nhau tới miết luôn. Tới miết luôn. Miết luôn, dạ. Tới miết. Thích người đối diện không? Dạ thích. Thấy hợp không? Dạ hợp. Hôn cái đi. Đúng rồi. Được quyền mà. Dạ. Đúng má nè, được quyền. Vậy thì hít thôi, cái đó là hít chứ đâu có hôn. Không, ịn luôn thôi, ịn thôi là chuyên môn. Là hết. Ịn thôi hả? Hôn lại rồi, không có ịn. Không có ịn được, hôn Em đàng thấy hoàng. tình có sao đó vậy mà Đúng rồi. bị anh Linh cài kẹo. Mới có ịn thôi à, nào hôn thiệt đàng hoàng. Hôn chưa? Dạ rồi. Rồi. Dạ thật sự em thì em không có tình trường về cái chuyện tình cảm, cho nên nếu như mà sau này chuyện tìm hiểu của em và anh có đến hôn nhân á, thì cái sai lầm gì của em do á, thì xin anh cũng bỏ qua và chỉ dẫn thêm. Trời ơi hay quá. Quá hay không? Dạ. Con cái. Đúng rồi, chuyện con cái. Chuyện con cái thì em sinh được thì càng tốt, mà em không sinh được là cái thiệt thòi em có sợ đó không? Anh đang định hỏi đó. Em cũng không có sợ là không có, hoặc là có, hoặc là bắt buộc phải có. Nhưng mà em nghĩ cái chuyện con á, thì do trời cho. Dạ. Nhưng mà vậy nè, theo chị nha, em vẫn phải đặt mục tiêu là em phải có con. Chị là bé út của chị sanh năm 42 tuổi. Dạ. Cho em yên tâm là không có vấn đề gì cả nha. Em sanh liền, Gấp không có đi sao nha. hết. Hai đứa tìm hiểu nhau được, Tuấn về mời ba mẹ vào để gặp bác, hai gia đình tiến hành luôn. Đúng nha. rồi. Thích tập thể dục có gì nhiều cái vậy. Có thể là thích nấu ăn chẳng hạn. Chào siêu ơi. Rất là thích nấu ăn. Trời ơi, bên đây con chuột chuột bạch không có cơ bắp, sao tiêu chuẩn nhiều quá vậy? Em nghĩ cái đó tiêu chuẩn nó cũng cơ bản mà anh. Bản mà Vừa đẹp trai, vừa biết nấu ăn, vừa biết kiếm tiền, có cơ bắp. Trời ơi, cũng hơi quá trai nhưng mà cũng ưa nhìn cũng được. Rồi vậy bây giờ cái điểm nào em không thích ở người đàn ông của mình? Em không thích người đàn ông hút thuốc, nhậu nhưng mà không biết điểm dừng, không chung thủy, rồi không thích người đàn ông ở dơ. Em chào chị. Em chào anh Quyền Linh. Dạ. Xin chào tất cả các bạn. Em xin tự giới thiệu, em tên là Mỹ Linh, năm nay em 25 tuổi. Hiện tại công việc của em là đang là nhân viên của tổng đài 1080 thành phố Hồ Chí Minh. Rồi chúng ta sẽ gặp bạn trai ngay bây giờ. Xin mời bạn. Xin mời bạn ngồi. Bạn tên là gì? Dạ em tên là Lê Trọng Đại, chuyên làm việc quan trọng. Lê Trọng Đại. Dạ. Tên nghe hoành tráng nha. Em chỉ làm việc hoành tráng. Còn chuyện nhỏ không làm hả? Không, chuyện nhỏ em có làm, giờ nào cần thì em mới làm. Bạn bao nhiêu tuổi? Dạ em 26 tuổi. 26 tuổi luôn. Em đến từ Vũng Tàu. Bên đây 26 tuổi đến từ Vũng Tàu và chuyên làm những việc quan trọng. Chị thấy em là một người rất là năng động, hoạt bát nè. Rồi do cái tính chất của công việc em đang đeo đuổi nữa, thì chị thấy em là một người như thế này thì chị không tin là tại sao em chưa có người bạn trai cho mình mà phải tìm đến với chương trình của Bạn Muốn Hẹn Hò. Dạ, thứ nhất là em là một fan rất là yêu mến chương trình. Thứ hai nữa là vì chưa tìm được những mẫu người mà thật sự hợp với mình. Thế thì cái mẫu người thật sự hợp với em là như thế nào? Dạ em thích người bạn trai của em phải là người bề ngoài thì có thể rất là sôi nổi, nhưng mà bên trong nội tâm thì phải rất là sâu sắc. Và bản thân em là em rất là thích tiền và rất là thích kiếm tiền một cách chân chính, cho nên là em rất là thích người bạn trai của em phải có mục tiêu trong cái cuộc sống. Bên kia có mục tiêu gì để kiếm tiền không? Bên đây có một nhọt Không, đối với em tiền nó không quan trọng. Quan trọng là em thích. Em chỉ làm những điều mình thích. Có thể những công việc nó tốt mà tiền nhiều nhưng em cũng không làm. Nhưng mục tiêu bạn bên kia muốn kiếm tiền, thí dụ bạn gái của bạn nè hay là vợ của bạn, mục tiêu là kiếm tiền,
Thì sao? Thì có thể nó không hợp lắm. Không hợp lắm. Không hợp lắm là trước mắt chị cũng thấy là không hợp lắm rồi đó. Không thích người quá suy nghĩ về tiền nhiều. Không phải, em không phải là người mà có suy nghĩ về tiền nhiều. Mà suy nghĩ của em á, chứng tỏ là em muốn một người đàn ông mà mình có thể là nương tựa vào. Nói chung là tiền thì đúng là không có quan trọng nhiều bằng hạnh phúc. Nhưng mà cuộc sống không thể nào mà thiếu những cái nhu cầu cơ bản được. Em có một cái thần tượng của em, cái người mà em nghĩ là em thích ấy, thì sẽ là người như thế nào? Nếu như mà mẫu bạn nam mà em thật sự rất là thích là em thích bạn nam em giống như Lee Min Ho. Mà không giống Lee Min Ho thì anh ấy cũng có thể là biết cách ăn mặc gọn gàng, sạch sẽ, rồi biết quan tâm người khác, yêu động vật, có cơ bắp, thích tập thể dục. Có gì nhiều thế vậy? Có thể là thích nấu ăn chẳng hạn. Tại vì em là người rất là thích nấu ăn. Trời ơi, bên đây con chuột chuột bạch không có cơ bắp, sao tiêu chuẩn nhiều quá vậy? Em nghĩ cái đó tiêu chuẩn nó cũng cơ bản mà anh. Cơ bản mà, vừa đẹp trai, vừa biết nấu ăn, vừa biết kiếm tiền, có cơ bắp. Trời ơi, cũng hơi không choáng. đẹp trai nhưng mà cũng ưa nhìn cũng được. Rồi vậy bây giờ cái gì điểm nào em không thích ở người đàn ông của mình? Em không thích người đàn ông hút thuốc, nhậu nhưng mà không biết điểm dừng, không chung thủy, rồi không thích người đàn ông ở dơ. Bạn gái của chúng ta rất là thẳng thắn. Anh Linh đồng ý em không? Rồi, rất là thẳng thắn. Tôi rất thích tính cách của bạn Mỹ Linh kia. Sao? Tiêu chuẩn của mình là như thế nào? Dạ thì em thích một người phụ nữ mà người ta biết suy nghĩ trong cách đối nhân xử thế. Thì để là ai cũng thích người trung tình, đó là ai cũng thích. Nhưng mà xin hỏi bạn là bạn có yêu động vật không? Dạ thực ra thì em cũng thích. Hồi trước nhà em có nuôi. Nuôi con gì? Dạ nuôi mèo và nuôi chó. Bạn thích con mèo hay con chó? Em thích con mèo. Thích con mèo hơn? Em tự mèo. Điều gì bạn không thích nhất ở người bạn gái của bạn? Em không thích nói nhiều càm ràm. Bên kia nói hơi nhiều á. Không nói nhiều nhưng mà không có càm ràm, người ta chỉ nói đúng vô những cái gì người ta cần nói thôi, không hề càm ràm. Không hề càm ràm đúng không? Rồi bây giờ để coi có giống Lê Minh Hu không nè. Lê Minh Hom hơi mỏng ha. Bắt đầu em gồng lên coi. Có con chuột bạch chút xíu à. Bây giờ nếu mà bạn gái muốn mà có cơ bắp thì em có chịu đi tập thể dục không? Em đang đi tập mà tập rồi em bị mệt, em đau tay nên tạm dừng 3 tháng. Làm gì mà bị đau tay? Đi đá banh bị chật. Đá banh thì đau chân, như đá banh đau tay. Té thì bị nứt xương. Bây giờ tay nó có hoạt động được không? Ok, được phải không? Chuẩn bị tập lại. Có gì vừa thôi bà Tường ơi. Đây đạt tiêu chuẩn quá rồi, ngon lành luôn. Phải, bên này khó lắm, bên này đòi tùm lum hết. Vậy à? Rồi được rồi, chị sẽ về chị nói thêm vô cho em nha. Hy vọng em sẽ thành công. Đẹp không chị? Trời, cái gì vậy? Câu đầu tiên hỏi là thấy sao rồi nói chuyện gì đẹp. Nhưng mà thua Lê Minh Hu, chị nói thiệt. Xin lỗi em mà rất được chứ đừng nói là được không chị. Tôi để xem giùm bạn nha. Em chào anh. Được không? Chào em. Rất là xinh. Có cần em đứng lên quay em đứng. Rất xinh. Tiêu chuẩn theo tôi là ok. Và bây giờ không làm mất thời gian của hai bạn nữa, hãy kéo rèm lên để chúng ta được nhìn nhau. Lê Minh Hu. Xin mời. Dù kéo em lên, anh thấy em là người như thế nào? Có đúng như những gì? Không ngoài sức tưởng tượng của anh từ nãy đến giờ. Dạ. Anh cũng, nếu mà anh xuyên tập thể dục thì em nghĩ chắc là anh sẽ có chuột và có sáu miếu. Anh có thích đi du lịch phượt không ạ? Có. Dạ, anh hiện tại đang sống chung với bố mẹ hay là ở một sống với bố mẹ ở Vũng Tàu. Vậy thì nếu mà anh hẹn hò với em trên này thì làm thế nào? Thì từ Sài Gòn mà đi Vũng Tàu thì có 2 tiếng rưỡi đi xe máy thôi. Là anh sẵn sàng đi xe máy từ Vũng Tàu đến Sài Gòn. Còn bất kể trường hợp nào em yêu cầu hoặc là em buồn gì là anh đi sẵn sàng chạy lên. Hết giờ nghe nói chuyện lanh vậy là biết rồi. Cơ hội dành cho các bạn chỉ có 3 tiếng đếm thôi. Sẵn sàng. Hồi hộp. Chờ đợi.
lâu, khắc khoải. Suy nghĩ thật kỹ. 1. Hồi hộp của anh, nhanh. 2. 3. Nôn. Người ta đếm mới có 2 à. Mà anh Linh cũng kỳ đó, anh đếm lâu quá em hồi hộp muốn Nôn cái gì mà nôn dữ vậy biết nữa. Đang cầm cái gì trên tay vậy? Dạ em có quà chứ. Tặng chị hả? Đúng. Em tặng cho chị là anh Quyền Linh. Câu hỏi chơi mà có thiệt hả trời ơi. Trời ơi, lần đầu tiên mình có quà. Vũng Tàu. Trời, chị cảm ơn em. Cảm ơn em. Trời ơi, tôi cầm cái này tôi run run luôn nội ơi. Từ xưa giờ các cặp đôi tặng quà cho nhau không, lần đầu tiên mới có chàng trai tặng quà cho tôi. Mà anh tặng em nhiều giờ, sao anh biết nhà em có nhiều người mà anh tặng nhiều đâu. Nhiều đó quá. Đúng cái màu mà em thích luôn á. Rồi, nắm tay đi, mình phải cảm ơn nắm tay, không nắm là chị nắm, chị cảm ơn à. Nắm tay chứ không phải bắt tay đâu. Thì thật sự thì anh nghĩ cũng chỉ là một người anh trai rất là thân với em. Nhưng mà kiểu lớn tuổi kiểu chỉ cho em được nhiều cái này kia. Rồi đến với chương trình hôm nay em có muốn gì hỏi anh không? Về công việc của anh thì anh muốn công tác ở đây luôn hay là mai mốt anh về quê hay sao ạ? Hiện tại thì anh vẫn xác định là anh công tác ở đây luôn. Bây giờ nào nói cái cảm giác về nhau đi. Em gặp bạn thì em thấy sao, rồi con gặp anh con thấy sao nè? Dạ con thấy anh khá trẻ so với tuổi. Ngoài ở nhìn không đến nỗi là trắng quá, con sợ trắng quá cái đứng với con nó bị chạch. Bây giờ con run quá không? Con không nói được cái gì hết cô ạ. Run quá hả? Đâu có gì đâu run. Em mới 20 tuổi thôi, thành ra là Thành phải là gọi là người chủ động trước á Thành. Thế em run nãy giờ là em run dữ lắm á, nói mà hổn hển luôn á. Dạ. Em cảm ơn sự gợi ý của chị ạ. Thì thật ra thì hôm nay đến với chương trình lần đầu tiên gặp em thì trước tiên thì nghe giọng nói của em rất là dễ thương. Thì sau khi được nhìn thấy mặt á thì thấy em rất là ngoại hình cũng như là giọng nói luôn, dễ thương như nhau. Em cảm ơn. Thôi mình hẹn hò sao Rồi hỏi em ở đâu, tuần em gặp được mấy lần. Hồi vừa rồi em có giới thiệu là em đến từ Quảng Trị. Dạ đúng rồi. Đến từ Quảng Trị, nhưng mà anh nghe giọng nói lại giọng Nam. Không biết là hiện tại là gia đình em, bố mẹ anh chị đang ở đâu? Mọi người của em ở Quảng Trị hết, nhưng còn em vào đại học. Cái em nói giọng này để kiểu thích nghi môi trường. Người ta dễ nghe chứ ví dụ nói giọng mình một số người hiểu còn một số người không hiểu. Trời ơi cô bé xinh xắn. Mời nhà trai giới thiệu về mình. Dạ, lần đầu tiên đến với chương trình thì cho phép em xin gửi lời chào đến anh Quyền Linh, chị Hồng Vân, bạn nữ phía bên kia cùng toàn thể các khán giả ở trong trường quay ngày hôm nay. Thì tôi tên là Mai Duy Thành, sinh năm 1993, năm nay 27 tuổi. Thì cấp bậc hiện tại là trung úy, chức vụ là chính trị viên đội xe tổng hợp. Hiện đang công tác tại trung đoàn 935, sư đoàn 370, quân chủng phòng không quân. Hiện tại đơn vị đóng quân tại địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Thì về quê quán của tôi thì tôi sinh ra tại Quảng Bình, lớn lên tại Lâm Đồng và hiện đang công tác tại Biên Hòa. Lý lịch đầy đủ rõ ràng nha. Rồi xin mời nhà gái. Cập nhật tình hình mới nhất bên đây. Đúng là rồi. Nhà gái đang run quá rồi. Đang run quá hả? Run rẩy quá rồi, thở không nổi rồi. Bây giờ mình hết run chưa nè? Mình tự giới thiệu về bản thân mình nè. Dạ, con chào cô, con chào chú Quyền Linh, con chào tất cả mọi người đang có mặt tại đây và chào anh bên kia nhé. Con xin tự giới thiệu, con là Lê Hoàng Anh, năm nay con 20 tuổi, hiện tại con đang là sinh viên năm 3 chuyên ngành dược và con đang học tập tại Bình Dương và quê quán của con thì dạ con ở Quảng Trị. Quảng Trị á? Dạ. Quảng Trị. Nhưng mà cô hỏi nè, lý do gì mà hôm nay con lại tham gia chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò? Mới có 20 tuổi thôi mà. Dạ, tại vì lúc mà con đăng ký thì con nghĩ là sẽ khoảng 3 đến 4 năm mới tới lượt mình, thì con đăng ký trước kiểu là dành chỗ cô. Dành chỗ. Cái may mắn sao chương trình gọi con, cái con thấy cũng thích hợp và con cũng đăng ế nữa. Rồi ngày hôm nay á, là lúc mà khi mà con có biết là mình đăng ký là mình sẽ đăng ký ở cái số đặc biệt dành cho các chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam không? Dạ con biết, con cũng thích về. Nguyện vọng của con là con yêu chú bộ đội đúng không? Dạ đúng rồi. Lý do? Thì điều đầu tiên con thấy là chung thủy, rồi kiểu làm việc kiểu
Nghiêm túc. Khuôn đúng rồi, nghiêm túc rồi này. Khuôn mẫu ha. Chỉnh Sống tề. một cuộc sống rất là gọi là Kiểu không có xô bồ, kiểu bình thường nhưng mà ông Mai biết sao mà tôi hỏi kỹ vậy không ông Mai? Mai ơi. Mai ơi, ngủ à hả? Không có, đang nghe máy lạnh nó phả nóng quá, bực mình quá. Vậy hả? Mấy đứa coi là cái máy lạnh nó phà hơi nóng không à. Khu vực này nóng dữ lắm luôn á nha. Rồi tại sao bà Mai lại hỏi như thế? Tại vì là ông qua đây đi, tôi nói ông nghe nè. Qua bản coi để mặt thầy gái luôn hả? Trời còn ơi, trẻ bé quá gái mà đúng không? Bé gái Trời 20 tuổi và rất là đáng yêu. Trời ơi, xinh dữ xắn. con quá xinh luôn vậy đó. Đó. Mặt nét lắm nha. Vì điện ảnh á. Con cảm ơn chú. Nhưng mà sao hồi đó giờ con có người yêu chưa? Dạ con cũng nói thiệt là tính thời điểm hiện tại là con cũng được 20 năm là độc thân FA. 20 năm FA hả? Đó, 20 tuổi cái là con chưa có người yêu luôn. Dạ đúng rồi, chưa rớt hay là kiểu đồ này kia luôn cô. Tinh khôi luôn, Dạ, em đúng về rồi. tinh khôi giống như Như cái là áo cái dài. áo dài của đó, mẹ mang vậy như đó. áo dài của em. Bởi vì bữa nay là bên phe ta lời quá đi mấy chú. Thực sự mấy chú nhìn đó. Hôm nay tôi rất là tự tin về cái bên đàn gái nhà tôi ha. Chú bộ đội đây để coi tình yêu chú thế nào. Em trai có mấy mối tình rồi? Dạ thưa anh Quyền Linh thì em trải qua được 2 mối tình rồi. 2 mối rồi. Mối thứ nhất là bao lâu? Dạ mối thứ nhất thì được khoảng hơn 1 năm. Mối thứ hai? Dạ, mối tình thứ hai thì trải qua được khoảng 6 tháng. Còn 5-6 tháng yêu ha. Mối nào đậm đà nhất? Lý do chia tay vậy? Dạ về lý do chia tay thì thật ra là cơ bản là vì khoảng cách xa nhau ạ. Thì đối với mối tình thứ nhất thì cô gái đó thì ở tại Lâm Đồng, còn em thời gian đó thì học ngoài Hà Nội, nên là cũng xa rồi, cũng nhiều cái mâu thuẫn cũng như là hiểu lầm, mình không thể nào mà mình giải thích được. Dạ về mối thứ hai thì khoảng 6 tháng thì lý do nó cũng gần như vậy ạ. Thì sao mà cách lòng hả? Gái ở đâu vậy? Con ở đâu con? Dạ con ở Quảng Trị. Tức là quê là ở Quảng Trị. Nhưng mà bây giờ ở Bình Dương. Bình Dương chỗ nào? Thủ Dầu Một. Thủ Dầu Một có gần không? Dạ cũng không xa lắm ạ. Rồi vậy được, vậy khỏe re rồi. Khỏe re không? Rồi xa mặt cách lòng nữa. Em chào chị ạ. Chào cưng. Trời ơi. Hôm nay nói chung là bên nhà trai nhà gái là tương đồng tương sức ha. Không nghĩ là em 27 tuổi. Vì là nhìn em như vậy nghĩ em cỡ 22 tuổi thôi. Thực sự chàng trai rất là trẻ trung luôn ha. Còn trẻ mà. Em hình dung về cái người bạn nữ bên đây thì sao? Qua tình hình nãy giờ ở bên đây có những cái thông điệp chuyển qua thì em tưởng tượng cô bạn bên đây như thế nào? Dạ vừa rồi thì em có nghe giọng nói thì em thấy giọng nói bạn khá là dễ thương ạ. Khá là dễ thương. Dạ, vâng. Quê gốc em ở đâu? Dạ quê gốc của em ở Quảng Bình ạ. Quảng Bình. Vậy bên kia Quảng Quảng Bình Trị. với Quảng Trị gần nhau không? Dạ sát nhau ạ. Sát nhau luôn hả? Dạ vâng ạ. Vậy là hay quá. Em có điểm mạnh điểm yếu gì thông báo cho bà mối biết đi. Dạ, về điểm mạnh của em thì mang tính chất đặc thù công việc thì em có trách nhiệm cao đối với công việc. Hai là tỉ mỉ cẩn thận. Thì về tính cách cá nhân của em thì luôn lạc quan, vui vẻ, hòa đồng và biết lắng nghe người khác. Dạ. Có cái tật xấu gì không? Có Dạ. ghen không? Có nóng tính không? Có gia trưởng không? Dạ thưa chị thì về nóng tính với gia trưởng thì em không có. Dạ. Còn về tật xấu thì Ghen, có nếu mà ghen ghen chút thì đỉnh không? đương nhiên nếu mà yêu rồi thì ai cũng ghen, nhưng mà cái mức độ nó phù hợp trong cái khả năng mà mình có thể chịu đựng được, nhưng mà ghen đúng lúc đúng chỗ và có lý do của nó. Vâng. Còn về nhược điểm nữa thì em cũng có hút thuốc, nhưng mà hút cũng không nhiều ạ. Dạ. Rồi thôi bây giờ để mình nghe cái ưu khuyết điểm của bạn nữ nha. Sao nè, con nói cho bạn bên đây nghe nè. Dạ ưu điểm của con là biết nấu ăn, sống trong là gọn gàng, ngăn nắp, sạch sẽ, rồi biết đàn, rồi biết hát. Biết đàn, biết hát. Dạ. Ủa là con làm ngành gì quên rồi nãy? Dạ dược. Về dược. Dạ đúng rồi. Như vậy là đang học năm thứ 3 hả? Dạ. Dược sĩ á con hả? Dược sĩ, Dạ. dược sĩ mình học mấy năm con? Dạ 5 ạ. Bào chế thuốc 5 này năm, bán 5 thuốc năm rồi đó. thì là mình còn 2 năm nữa đúng không? Như vậy là cái mẫu đàn ông lý tưởng của con là như thế nào? Thì cũng phải kiểu
đừng có hút thuốc con. Đừng có hút thuốc hả? Đúng rồi. Thì cái đó là về con bỏ nhỏ Đúng đi. rồi. Bạn nói là bạn Bên đây hút có nhưng mà thuốc ít đó thôi. nha. Ít thôi. Có nói nhưng mà ít thôi. Ít Ở bên Ít đây thôi nhưng mà chắc là bỏ được đúng không? bỏ được, ăn thua con à. Dạ Nha. đừng có gia trưởng là được rồi. Không gia trưởng, không nóng tính, ghen có chút đỉnh, ghen chừng mực. Nhưng mà cái ngoại hình á thì con có một cái ngoại hình khuôn mẫu nào không? Thích coi phim nhiều hay như nào? Thích nét của Hàn Quốc hay là của Hường Công hay là của diễn viên điện ảnh Quyền Linh? Con thích kiểu Việt Nam, kiểu trắng chắc, mạnh mẽ, khỏe mạnh thôi. Vậy Mà đó. cao hơn con khoảng 1m7 đi. Thì con cũng thấp cho nên anh đứng mai mốt mà ví dụ về mà có ấy là giọng nói nòi giống nó cũng cải thiện chứ. Cải thiện nòi giống đúng không? Con mét nhiêu nè? Dạ con 1m53. Con mét 53 hả? Bên đây nhiêu em trai cao mét mấy? Dạ thưa anh Quyền Linh thì em cao 1m69,9 ạ. Trời ơi, khỏe re. Coi như mét 7 đi. Vậy là được rồi đó ha. Vậy là cải thiện nòi giống được rồi đó. Cải thiện được. Dạ. Rồi, bây giờ em coi nãy giờ á, bạn nói là những cái mà mong muốn của bạn gái về cái hình mẫu người con trai đàn ông như vậy thì em thấy em tương thích là bao nhiêu %? Dạ em nghĩ thì chắc cũng khoảng được ít nhất là 70% ạ. Dạ. 70%. Còn em sao, cái mẫu hình lý tưởng của em như thế nào? Thì thật ra từ hồi giờ thì em chưa xây dựng cho mình một cái hình tượng, một cái hình mẫu lý tưởng nào hết. Thì em vẫn nghĩ là quan trọng nhất là về vấn đề tình cảm. Nhưng mà ngoài ra thì em vẫn hy vọng là người bạn gái của em về ngoại hình thì cũng dễ nhìn một tí, đừng quá xinh quá. Đừng quá xinh hả? Vâng, tại vì đôi lúc do cái đặc thù công tác của tụi em á, thì đôi khi thì người ta ở ngoài thì có thời gian dành cho bạn gái, nhưng mà tụi em lại đang bận hôm đó là phải đi trực, và nhiều vấn đề lo lắng sau này. Xinh quá sợ mất bạn gái hả? Dạ vâng, đúng rồi ạ. Xinh quá là sợ. Thấy bạn trai đi kiếm bạn gái mà yêu cầu bạn gái không xinh quá. Không được xinh quá, tại sợ không lo được rồi mất công ghen ha, Trời, mệt thương. Dạ vâng. mệt mỏi. Rồi, thôi được rồi. Bây giờ mình hỏi ý kiến người thân đi. Đúng rồi. Rồi, em trai đi với ai? Dạ thưa anh Quyền Linh, thì hôm nay đi với em thì có thủ trưởng và các đồng chí đồng đội cùng công tác tại trung đoàn 935. Rồi, xin chào thủ trưởng của bạn Nam. Bạn cứ ngồi đi, bạn Mời thủ trưởng có ý kiến ạ. Cứ ngồi nói chuyện luôn em. Dạ, kính thưa chương trình, kính thưa anh Quỳ Linh, chị Hồng Vân cùng hai bạn chơi, cùng toàn thể các vị khán giả đang ngồi trong trường quay cũng như là các bạn khán giả trên màn ảnh nhỏ. Tôi xin tự giới thiệu, tôi tên là Nguyễn Văn Công, hiện tại đang là cán bộ quản lý chỗ đồng chí Thành. Thì đến với chương trình ngày hôm nay thì trước tiên thì xin phép có đôi lời về chỗ đồng chí Thành. Về đồng chí Thành thì tính cách rất là vui vẻ và hòa nhã và không bao giờ có nóng nảy gì hết. Đấy, như đồng chí nói đấy, khả năng nhẫn nại và kiềm chế rất là tốt. Đấy, thực sự đó là một cái ưu điểm mà tôi thấy. Và cái khuyết điểm nổi bật mà của đồng chí Thành đấy là e dè trước phụ nữ. Đối với anh em con trai đồng chí đồng đội rất thoải mái, nhưng trước mặt phụ nữ là nhút nhát. Và đó chính là lý do mà đồng chí Thành có mặt ngày hôm nay, bởi vì vẫn còn F3 đấy. Và về bạn gái ở đây thì thực sự là em theo cảm nhận của tôi thấy là rất là hợp với chỗ đồng chí Thành. Cũng mong là hai bạn là cho nhau cơ hội để mà tiến tới xa hơn sau chương trình ngày hôm nay, và cũng là để cho một đồng chí trong đơn vị chúng tôi là có một hậu phương vững chắc và an tâm công tác, hoàn thành tốt nhiệm vụ. Xin cảm ơn. Thôi, cảm ơn thủ trưởng. Con đi với ai nè? Dạ hôm nay con đi với anh trai mưa và một dàn em gái mưa của anh con. trai mưa với em gái mưa luôn? Một dàn em gái mưa của con. Một dàn em gái mưa dạ, của con. Còn sấm sét đồ này kia là mai bấm nút sau mới gặp sao cô. Dạ. Ủa nhưng mà anh trai mưa là sao cô chưa hiểu nè. Anh đó là anh trai mưa hả? Sao lại là anh trai mưa? Thì hai đứa gặp nhau dưới mưa. Kết nghĩa anh em mưa. Dạ, chào chú Quyền Linh và cô Hồng Vân và cũng các khán giả hôm nay. Dạ, con là như là nãy bạn Quyền Anh đã nói rồi, là anh trai mưa mấy bạn đi chung ở đây. Dạ, con cứ nhận xét bạn. Nhưng mà anh trai mưa đó có người là cũng là người yêu cũ đó nha. Dạ không đâu, bạn gái con ngồi đây.
Chứ là chú Bài nói, khác rồi. tức là chú nói vậy đó. Dạ. Có nhiều người ta định nghĩa thật ra cái chữ anh trai mưa nó rất Dạ. là nhạy cảm. Dạ. Đôi khi cũng là người yêu cũ, cũng là người bạn thân Dạ. cũ, rồi người thương cũ nữa. Dạ. Cho mình đổi đi, Yêu, mình đổi gọi mình. là ta gọi là yêu Em gái mưa, anh trai mưa đó. đúng rồi trong đó. cái, Có rất nhiều người ta không thích anh trai mưa nha. Dạ. Thành ra Chứ- gọi anh trai mưa là nhạy cảm, thành ra Đúng rồi. bà hỏi vậy đó. chương trình cô chú làm hả, là mọi người gọi là nó là bên đây nó là không, em không thích cái gì gọi là em gái mưa, rồi bên đây cũng nói bên đây là không có thích anh trai mưa, có nghĩa là không có mưa nắng gì hết trơn á, chỉ Dạ. biết nhau thôi. Thành ra giờ mình đổi Giờ đi. nó qua Để thời là anh trai mưa rồi, nó tới thời anh trai bão rồi. rồi nói chứ con nói đi, nói đi. Dạ thì con có đôi lời nhận xét với bạn Hoàng Anh. Dạ bạn Hoàng Anh là ngoan rồi, hạt hà, tốt bụng, từ lúc cũng giúp đỡ mọi người xung quanh. Dạ em ấy học thì rất là giỏi. Còn nhận xét bên Anh bên đây, anh trai bên Thành. đây thì nhìn là đẹp trai. đẹp trai ha. Dạ. Có một ruồi dễ nhớ. Con cũng con cũng mong là hai bạn hôm nay thì sau chương trình thì về cho nhau khoảng thời gian để mình tìm hiểu thêm. Dạ. Rồi sau đó thì mong mà hai bạn cũng đến nhau một cái hạnh phúc tốt đẹp. Dạ, Rồi. con cảm ơn. Rồi cảm ơn con. Thành, hỏi nhỏ Thành. Dạ. Thành nghe chữ anh trai mưa Thành bị thốn tim không? Cảm giác làm sao nè? Cảm giác làm sao nè? Cảm giác cũng có cái gì đó suy nghĩ ạ. Suy nghĩ đúng không? Dạ vâng. Đó, Không, cho nên chút anh xíu hãy nó yên hỏi tâm nha. đi anh ơi. Chút xíu hỏi nha, chút xíu mở rào cái mình hỏi liền. Nói Dạ vâng. em giải thích cho anh biết đi. Vậy là sao nha? Dạ. Ok. Mở rào nghe, ông mối. Mở đi, Mở rào, ông mối lau mồ hôi quá à. Tôi đứng kế bên mà tôi cũng bị mồ hôi nè. Cái máy là nó phà nóng không à, coi là cái máy này đi. Rồi mở rào. Đứng dậy tặng quà nào. Bắt đầu đi Thành. Dạ. Tới luôn bay tới. Anh chào em. Dạ. Thì hôm nay thì lần đầu tiên được gặp em, thì anh có một làng hoa với lại một quyển sách. Thì trong sách anh có viết vài dòng, thì rất là vinh dự khi hôm nay được đứng trên sân khấu với em. Thì Dạ. hy vọng là sau này chúng ta còn nhiều cơ hội để tìm hiểu nhau hơn nữa. Dạ em cảm ơn. Rồi để đây con, để đây. Rồi đó. Dạ. Nhận sổ nè, rồi Em cảm trao ơn. quà của mình luôn. Dạ rồi em cũng có một món quà nhỏ thì tặng đến anh, là em nghĩ cái này không quá lớn lao nhưng mà khi anh cần là có nó liền. Anh cảm ơn em. Cái gì Dạ. vậy? Mở ra đi con, cái gì con? Đây là kiểu dụng cụ y tế, mỗi lần anh cần cái gì là nó có. Ồ, anh rất là cảm ơn em luôn. Những cái này rất là thiết thực luôn. Cái Dạ. gì vậy? Cái gì vậy con? Dạ, Nói cho mọi người thưa nghe chị đi. là một số vật dụng cần để phòng chống Covid ạ. À, Với lại để sát trùng vết thương ạ. Bên dược mà, người ta làm bên Dạ. dược mà. Rồi, Anh ok, cảm ơn cho em. hai đứa về chỗ nào. Rồi hai bạn ngồi đối diện với nhau tâm sự đi. Đó, mình cảm nhận về nhau lần đầu tiên gặp mặt như thế nào? Anh nói trước đi, hiện tại em run em không có nói được gì. Không sao đâu. Thì thật ra thì vừa rồi thì em có giới thiệu về anh trai mưa, thì anh cũng có hình dung một cái câu hỏi, tại vì anh có suy nghĩ mà. Thì không biết là anh trai mưa của em thì em gặp trong tình huống như thế nào, mà tại sao mà hai người thân với nhau rồi có cái tên là anh trai mưa? Gọi anh trai mưa kiểu một cách vui thôi chứ không có kiểu anh sợ kiểu mối quan hệ này kia đúng không? Dạ không, kiểu chơi thân với nhau rồi cái kiểu hợp gu rồi này kia, rồi cũng hiểu tâm lý đồ này kia thì ấy thôi, chứ không phải là chứ không phải là kiểu có mối quan hệ gì đó mờ ám là như ấy anh. thôi. Ấy Đúng thôi rồi. đó mà. Dạ. Không, thật ra này, thật ra thì anh chỉ hỏi thôi để mình giải đáp cái suy nghĩ trong lòng anh thôi. Thì thật sự thì anh nghĩ cũng chỉ là một người anh trai rất là thân với em. Đúng rồi, kiểu lớn tuổi, kiểu chỉ cho em được nhiều cái đó này kia. Rồi đến với chương trình hôm nay em có muốn gì hỏi anh không? Về công việc của anh thì anh muốn công tác ở đây luôn hay là mai mốt anh về quê hay sao ạ?
Hiện tại thì anh vẫn xác định là anh công tác ở đây luôn. Bây giờ nào nói cái cảm giác về nhau đi. Em gặp bạn thì em thấy sao, rồi con gặp anh con thấy sao nè? Dạ con thấy anh khá trẻ so với tuổi. Ngoại hình nhìn không đến nỗi là trắng quá, con sợ trắng quá cái đứng với con nó bị chạch. Rồi bây giờ con run quá không? Con không nói được cái gì của cô ạ. Run quá hả? Đâu Dạ. có gì đâu run. Em mới 20 tuổi thôi, thành Dạ ra là vâng. Thành phải là gọi là người chủ động trước á Thành. Thế em run nãy giờ là em run dữ lắm á, nói mà hổn hển luôn á. Dạ. Em cảm ơn sự gợi ý của chị ạ. Thì thật ra thì hôm nay đến với chương trình lần đầu tiên gặp em thì trước tiên thì nghe giọng nói của em rất là dễ thương. Thì sau khi được nhìn thấy mặt đó thì thấy em rất là ngoại hình cũng như là giọng nói luôn, dễ thương như nhau. Em cảm ơn. Rồi mình hẹn hò sao? Rồi hỏi em ở đâu, tuần em gặp được mấy lần? Hồi vừa rồi em có giới thiệu là em đến từ Quảng Trị. Dạ đúng rồi. Anh đến từ Quảng Trị nhưng mà anh nghe giọng nói lại giọng Nam, không biết là hiện tại là gia đình em, bố mẹ anh chị đang ở đâu? Mọi người của em ở Quảng Trị hết, nhưng còn em vào đại học cái em nói giọng này để kiểu thích nghi môi trường cho người ta dễ nghe, chứ dễ ví dụ nghe. nói giọng mình một số người hiểu còn một số người không hiểu. Bây giờ em nói giọng Quảng Bình đi, thấy giọng Quảng Bình hay lắm đó, nói thử đi. Con không biết nói giọng Quảng Bình, con chỉ biết nói giọng Quảng Trị thôi. Quảng Trị à? Dạ. Quảng Trị nói đi. Thành nói giọng Quảng Bình đi rồi. Đúng rồi, nói giọng của quê mình đi cho nó thân thương. Dạ em xin phép, và thật ra là em sinh ra Quảng Bình nhưng mà hơn 3 tuổi thì em mới nói được, nên là với lại thời gian về quê thì cũng ít, có thể là 1 năm 2 năm thì em mới về quê một lần. Thật ra mà giờ để nói chuẩn giọng Quảng Bình thì em không có khả năng ạ. Là cái giọng này là giọng của em luôn đó. Dạ vâng ạ. Coi như lớn lên ở đây rồi. Ở đây rồi. Còn con gái là con nói con từ Quảng Bình vô đây, Quảng Trị vô đây xa lâu chưa? Vậy con vô đây học được 3 năm rồi, là Thì là con nói vô- tiếng Quảng Trị vẫn được đúng không? dạ đúng rồi. Nói đi, nói cho nó thân thương nào. Quảng Trị nghe nó ngọt lỗ tai lắm. Anh cho em hỏi là cái thường công tác trong đơn vị thì thời gian nó sẽ rảnh là ít đúng không? Đúng không? Dễ thương không? Nghe là coi như là Lạnh thì nó cũng tùy thời điểm, tại vì đặc thù tụi anh quan trọng nhất là có những nhiệm vụ đột xuất, cả hai là sẽ rơi vào những tuần mà anh phải trực đơn vị, thì vào những tuần đó thì cơ bản là anh phải trực trong đơn vị, rất khó để về. Nếu mà nhà gần đơn vị thì em có thể vào thăm anh sao hết. nhưng mà vậy là một tuần thì sẽ Rồi, gặp khoan, nhau được khoan. mấy ngày? Khoan Vân, cho xin chút xíu đi. Micro không ai nghe được gì hết trơn á. Rồi mà các bạn lên chỉnh lại đi. Cái dừng sập sàn á. Alo. Giọng Quảng Trị nghe hay lắm á. Dễ thương chứ bộ. Sân khấu con Mai của Vân á, Vân. Sao Mai? Mà sao Mai đó cũng Quảng Trị đó. Quảng Trị á. Quảng Trị. Mà gái Quảng Trị cũng đẹp Ai ghê đã luôn. tới miền quê em Quảng Trị Thừa Thiên, qua cổng chính tình gió linh thấm trong giọng hò. Alo. Đó, bây giờ nghe rồi. Alo. Rồi, bắt đầu tiếp tục đi em. Bây hỏi giờ gì là em bạn coi như là em vô đây học được 3 năm mà em xa nhà có mình em ở đây, mà em lại học rất là giỏi. Hồi nãy là anh trai có nói là em học rất giỏi, nhìn em lại xinh xắn như thế này, thực sự là tôi mà có đứa gái vậy là tôi cưng hết biết luôn á. Đúng luôn á. Thiệt luôn. Nét lắm luôn á. Bé Đó nó thì, nét lắm. thì anh Thành, cảm xúc của anh Thành sao anh Thành nói cho em nghe để em bớt run coi nè anh Thành ơi. Ông phi công đẹp trai dễ sợ. Thì, thật ra thì hôm nay anh ngồi ở đây á, thì anh cũng luôn như em vậy thôi, nhưng mà anh nghĩ thì đây là một cái duyên nên là mình cố gắng mình nắm bắt. Còn vừa rồi thì em có hỏi anh là về thời gian rảnh á, ít rảnh, làm công việc của tụi anh thì ít rảnh, thì anh có trả lời như vậy. Và anh nghĩ là một tuần thì có thể thu xếp gặp em được khoảng 2 lần, ít nhất là 2 lần, là em cứ yên tâm. Thực ra em hỏi vậy thôi chứ em cũng không bắt là
người yêu của mình là phải 24/7. Em có thể là không thể gặp mặt nhau nhưng mà kiểu luôn hướng về nhau và luôn nghĩ về nhau, và có thể gọi điện đồ hay là nhắn tin đồ vẫn được. Em không kiểu không bắt buộc là phải 1 tuần hay là 1 tháng phải bắt buộc phải gặp như nào. Dạ. Cái đấy thì đương nhiên rồi, bởi vì bây giờ là thời buổi công nghệ 4.0 rồi mà, nên là anh cũng thường xuyên dùng Facebook, Messenger, Zalo, nên là em cứ yên tâm, bất kỳ khi nào em gọi mà không đang vướng bận, ví dụ giao ban hay là thực hiện nhiệm vụ gì á, thì anh sẽ nghe, chắc chắn là sẽ nghe rồi. Dạ. Họp chi bộ nghe không được đâu. Rồi bây giờ nè, rồi bây giờ ví dụ Thành nói đi, nếu như vậy em học xong rồi thì em sẽ ở đây hay là em về quê như thế nào? Tính tương lai coi nè. Nếu như mà em học xong rồi á, thì định hướng công việc của em như thế nào? Em ở đây hay là về quê hay là theo anh? Đó, đúng rồi đó. Con trả lời liền, con có 3 option đó. Dạ, tất nhiên là con học xong thì con sẽ ở đây làm việc luôn ạ. Rồi cái option thứ 3 được không con? Theo Dạ. anh đó. Theo anh, nhưng mà phải để xem tình hình như nào, kiểu phải an toàn đồ này kia con mới theo chứ. An toàn là sao, nói đi, nói cho em gái biết là mình an toàn. Mình rất an toàn đi. Trời ơi, tương lai rất là an toàn, nói đi. Trời ơi, mấy Cái bà con nít mà mới lớn đó, trời, mấy bà khó khăn, mấy bà kỹ càng lắm. Dạ. Con em biết là bà lên đây để bà tham gia chương trình là thấy bà kỹ rồi đó, là Dạ, bà đúng thấy rồi tin đó. tưởng, đúng không con? Dạ, con bà gửi gắm tin tưởng vô chương trình rồi, đã vậy bà còn đăng ký vào số đặc biệt là bà lấy bộ đội, là con biết là bà kỹ cỡ nào đó. Lấy đúng phòng không, chắc là em gái thích lái máy bay. Thì thật ra thì nếu mà tin tưởng á, thì nó là cái chuyện giữa hai bên mình cảm nhận về đối phương thông qua giao tiếp, thông qua các mối quan hệ. Thì đối với bản thân anh thì anh tự nhìn nhận là hồi giờ thì mọi người xung quanh luôn đánh giá anh là một người tin tưởng. Còn về tương lai thì anh suy nghĩ như thế này, thì cuộc đời có 3 giai đoạn: tiền vận, trung vận và hậu vận. Tiền vận có thể mình khó khăn một chút, nhưng mà quan trọng anh thích về hậu vận. Mình được thoải mái, hạnh phúc. Đó, tư tưởng đó là tư tưởng cực kỳ để cho con tin tưởng đó. Tiến tới nắm tay bạn gái nha. Dạ. Hỏi em thì khoảng bao lâu mình sẽ tiến tới hôn nhân gì đó, em thế nào đó nắm tay bạn gái mời đứng lên. Trời ơi, đây là cái nắm tay đầu tiên của con đó cô à. Cô cảm nhận là cô yên tâm rồi đó. Đây anh Diễm Phúc lắm mới được nắm tay em, đây là anh là người đầu tiên nắm tay em đó. Thì coi như là anh chủ động. Nói chung là đối với bé này á, là Thành là cái diễn đầu tiên hết trơn. Dạ đúng rồi. Đó, đó, con đứng lên với anh đi. Rồi. Rồi Thôi nãy con nói là anh đừng nói con gì. hồi nãy là con nói con muốn hát tặng anh cái gì, mở rào ra là con hát đó. Dạ. Con hát đi. Con có hai người, không phải hai người đang bắt tay đó chứ không phải nắm tay đâu. Nắm tay, hai tay lại với nhau để cảm nhận, trao nhau cái cảm xúc ban đầu đó mà. Cảm xúc ban đầu rất là quan trọng nha. Rồi nhìn thẳng mắt nhau trò chuyện đi. Dạ, con đến đây con cũng muốn hát Tiếng tặng Quảng một... Trị, tiếng À dạ. Dạ, sau đây con sẽ trình bày ca khúc mà không phải con mà là em nói rằng đấy. Em sẽ hát tặng anh và mọi người ca khúc mà Anh có về Quảng Trị với em không? Wow, hay quá. Rồi. Trời ơi, con run quá. Không sao, anh đang nắm tay mày, bình tĩnh. Truyền lửa đi Thành, truyền lửa đi cho em nó bớt run nè. Anh có về Quảng Trị với em không? Trong bao tám nghe gió lao quan lửa, mảnh đất miền Trung công như đòn gánh mẹ, suốt một đời dài dầu với nắng mưa. Anh có về Quảng Trị với em không? Từ thành cô từ bao đời trầm mặc, mùa thu đến trong veo dòng Thạch Hàn, ngọn dòng hò trống vân vả đầy vơi, giữa mênh mông nghe sóng biển vô bờ, hướng mầm lúa đạp đứng dậy
Chiến tranh qua mà hố bom còn đầy, tháng năm dài chẳng lập nỗi đau thương. Dạ rồi, con xin hết rồi. Trời ơi, hát Hay bài quá. này thì ai cũng dìa hết á. Thiệt. Nghe xong là dìa luôn đó. Giọng Nó hay ngọt lắm á ngào, con. nó da diết làm sao đó. Bạn Thành hát Đáp lại đi Thành. đáp lại đi Thành. Dạ, Em có về Quảng Bình với anh không? khoan hò khoan gì đó, khoan tới khoan lui đó. Dạ, thật sự thì em không hát được giọng Quảng Bình với lại một số bài đấy. Em nghe thì vẫn nghe, vẫn thấy niềm niềm tin yêu về quê hương của mình, nơi mình sinh ra. Thật sự là như vậy. Bây giờ mình Mà hát cái gì cũng được. Hát đáp lại. nếu mà để hát đối đáp thì Hát đi Bình, hát yêu Thành, hát lại đi Thành. dạ, thì em xin hát một đoạn của bài Từ Đó của Phan Mạnh Quỳnh. Thật sự thì em hát không có hay. Hồi bé thì ở nhà lâu lâu cũng hát. Nhà em thì cũng có nuôi chó với mèo ấy. Mà hát xong rồi nó bỏ đi luôn. Không sao, tới bắt lọc là được. Nhưng mà em ở lại là được rồi. Thì anh đang nắm tay em mà sao em chạy được đúng không? Em bình tĩnh nha, đừng chạy. Và hôn tôi từ đó là khúc ca vang trong ngân, làm đôi môi rạng rỡ tình ban đầu, hòa vào cây vương vào nắng, và giấc mơ tôi có nàng trong bài ca ta viết thân thang. Dễ thương mà. Có cái gì được mà. Anh ơi, nếu mà Thành cố gắng tập thì Thành hát được Dạ đó. đúng rồi, anh có cũng chất tố, giọng của anh cũng hay mà. Tại Hay vì mà. Bây chưa giờ hai mài đứa rũa đưa tay ra, thôi. nắm tay, Ui. nắm tay cho nó. Em Đấy, bỏ tay bây giờ luôn. nè, Thành không biết hát được, Thành phải diễn tả cảm xúc của mình như thế nào đối với cô gái ha, và mình mong muốn điều gì, nhìn thẳng cô gái nói chuyện đi Thành. Dạ vâng ạ. Thì thật sự thì một cô gái rất là dễ thương, từ giọng nói đến giọng hát. Thì không biết là về Quảng Trị thì rất là muốn về luôn, anh rất là muốn về luôn, mà không biết là nhà em ở đâu. Thì để biết được thì chắc là phải nhờ em dẫn về. Dạ nếu có dịp thì mà nếu có thể tiến xa hơn thì chắc chắn rồi, điều đó điều tất nhiên. Rồi, anh cảm ơn em. Dạ. Thì vừa rồi thì trong quyển sách á, thì anh cũng có viết một vài dòng. Thì không biết là em có thể mở tại đây em đọc nữa cũng được. Để em đọc. Đọc Quảng Trị đó. Dạ em xin phép đọc. Bế hạc là gì anh? Là Biên Hòa đó em. À, Biên Hòa ngày 4 tháng 10 năm 2020. Chẳng có quyết định nào là sai vì mình luôn có quyền để làm cho nó đúng. Chúc em luôn hạnh phúc với mọi điều em quyết định. Dạ, em cảm ơn. Quyển sách này tên là Còn Sống, Còn Yêu Thương. Nên là mặc dù là em có quyết định như thế nào đi nữa thì thật sự thì anh vẫn luôn hy vọng đó là một quyết định mang lại hạnh phúc cho em. Dạ. Còn anh vẫn mong muốn là em sẽ đặt niềm tin ở anh. Dạ. Làm như cái không gian này của tụi mình tự nhiên im hết, chỉ dành cho hai bạn này thôi á. Bởi biết sao không? Thật sự là hai bạn rất là dễ thương đó. Rất là xứng Rất luôn. là cưng, đặc biệt cô gái nha. Em gái đó nói về thôi chứ ngoài đời chắc chắn là rất là lanh luôn đấy. Em gái là cũng năng động lắm đấy, cũng xéo sắc lắm đấy, chứ không phải đùa đâu nha. Ở hai đứa anh thấy rằng là rất là hợp với nhau. Dường như những cái giây phút vừa rồi chúng ta cảm nhận là hai đứa rất là thương, rất là cưng, nhìn nó hợp với nhau. Thời gian như lắng động lại chỉ dành riêng cho hai bạn thôi á. Thôi bây giờ mình nói một câu gì đó tận đáy lòng của mình ha, nói rút ruột, rút gan, rút hết ra, mà nói một câu thôi Thành, xong rồi mình tiến về Thành bấm nút thôi Thành đấy. Đúng rồi. Nói đi Thành, nhìn thẳng vào mắt cô gái Quảng Trị. Quảng Bình quê ta ơi, Quảng Trị kế bên nhà quê tôi. ta ơi. Khoan mới hò khoan. Bắt đầu. Thật ra thì anh không muốn khoan đâu, anh muốn tới.
Thế nên là hôm nay thật sự là rất là vinh dự và vui gặp em ở đây. Một cô gái rất là tuyệt vời. Anh muốn thời gian tới và sau này nữa chuyện của hai đứa mình sẽ có những bước phát triển hơn nữa. Và có thể một ngày nào đó thì anh sẽ được em dẫn về Quảng Trị như là em nói, khi mà mức độ tình cảm và sự tin tưởng đủ. Dạ. Con nói đi con nói một Con câu gì đó đi. em cũng hy vọng là nếu sau này mình có thể tiến xa hơn thì anh luôn yêu thương em và một lòng chung thủy với em, đừng có mà kiểu tương tự để cố khác là được. Trời ơi, thấy ghét gì sao? Trả lời đi, sao không có cô khác được? Thật sự thì anh hứa, tại vì tính anh hồi giờ thì ví dụ mình đã có người yêu thì không có màng đến những người khác. Tại vì một thời điểm, một người, cho dù đúng cho dù sai, cho dù như thế nào nữa, còn lại thì anh chỉ hy vọng là tình cảm thì dựa trên cơ sở là mình tôn trọng, mình thấu hiểu, mình nhường nhịn, mình sẽ chia cho nhau. Có bất kỳ điều gì đó mà không vừa lòng, mâu thuẫn hay hiểu lầm, mình cứ nói thẳng ra thì sẽ có một cái hướng giải quyết cho cả hai bên để mình càng ngày càng gắn kết lại. Nè, con để ý nè, Thành quay nghiêng đi, profile đi Thành quay nghiêng. Con nhìn cái lỗ mũi không? Thẳng băng luôn. Đây là những người đàn ông cực kỳ cương trực và trung thực, thiệt. Cái đó là tướng số đó con yên tâm ha. Dạ. Rồi về đi Thành. Bây giờ đó, rồi về là tiến hành bấm nút nè. Nào. Chuẩn bị bấm nút thôi. Đây nút đây con. Có cần tôi với ông đếm hay không nữa ạ? Để tay vô ngồi bấm một cái bật luôn. Quan trọng là chúng ta hãy lắng lòng mình lại. Nãy giờ mình có thể nói chuyện vui, nhưng đã đến lúc chúng ta phải xem, kiểm tra lại thật kỹ con tim của mình nha các bạn. Nếu thật sự mình rung động, mình bấm. Còn không rung động, chúng ta để nút bấm đó cho người khác. Bấm là có thể có duyên với nhau, có thể hướng tới một tương lai tốt đẹp. Trên hai chiếc ghế đó đã biết bao nhiêu người bấm nút đã thành vợ đồng thành chồng, đã có con có cái. Còn ngồi trên hai chiếc ghế đó, đến lúc giờ phút này các bạn phải suy nghĩ thật kỹ xem chúng ta có đây có phải là nửa mảnh ghép của mình hay không. Nếu đúng, bấm ngay, không chờ đợi gì cả. Đúng. Hàng triệu khán giả đã theo dõi các bạn. Các bạn đang đối mặt với người nhà của mình, ông bà, cha mẹ, người thân, đồng đội, đồng chí của mình. Chúng ta không thể dối con tim mình nha. Đừng bấm vì điều gì cả. Đừng để người khác hiểu lầm mình. Bấm bằng cả trái tim. Chuẩn bị 1 2 3. Hết thời gian. Đồng nhịp luôn. Tắt một cái đồng nhịp luôn. Tay nhau được rồi đấy. Hai bạn ấy bấm một lúc luôn. Thật sự là hai trái tim rung động một lúc và cùng một nhịp luôn đấy. Rất là dễ thương luôn đó. Rồi chúc mừng đồng chí Thành nhé. Dạ vâng ạ, em cảm ơn anh ạ. Đồng chí Thành hãy nói gì với gia đình hai bên và thủ trưởng cũng như đồng chí đồng đội của mình đi. Hứa điều gì và xin phép mọi người cho tụi này sẽ bắt đầu hẹn hò với nhau và tìm hiểu lẫn nhau. Dạ, trước hết thì em xin gửi lời cảm ơn đến quý thủ trưởng, đồng chí đồng đội cùng các anh các chị cả hai bên nhà trai là nhà gái. Thì hôm nay thì có đại diện hai bên gia đình thì em xin phép em và Hoàng Anh thời gian tới được tìm hiểu nhau. Rất là cảm ơn mọi người đã đến đây chung vui và ủng hộ hai đứa tụi em ạ. Rồi. Bây giờ Thành nhìn vào máy đi, coi như là cha mẹ của Thành với cha mẹ của bạn gái mình đó, Hoàng Anh đó. Hứa điều gì đó nha. Không, xin phép cho con hôn Hoàng Anh một nụ hôn đầu tiên và con sẽ có trách nhiệm với cái nụ hôn đó. Nụ hôn đầu tiên đó. Con xin phép cô chú là bố mẹ của Hoàng Anh thì nhân dịp hôm nay thì tham gia sự kiện, một sự kiện cũng hiếm được gặp, đó là lên sóng truyền hình được gặp gỡ bé Hoàng Anh. Thì con xin phép cô chú cùng gia đình thì cho con được hôn lên má bé Hoàng Anh một cái ạ. Nào, đó, hôn má bé Hoàng Anh nữa.
Đứng đâu mặt lại nè, đó nhìn đó rồi. Hôn đầu đó nha. Đó cho đẹp Hôn thiệt đầu là tiên đó lãng nha. mạn coi nè. Nào. Cái này là sẽ ghi vào lịch sử, sau này cứ mở Em có YouTube đồng ý lên không? là thấy cái khúc này nha. Vén tóc nhẹ nhàng lên Thành. Nhẹ nhàng, bình tĩnh, tự tin. Ủa má liên quan gì tóc mái đâu trời. Tấn công. Nào. Có đồng ý không? Bây giờ em không đồng ý thì mà cũng vẫn phải đồng ý đó. à? Đó là đồng ý đúng không? Rồi. Chiến đấu. Làm gì nhắm mắt chứ. Hai đứa làm mắc cười quá à. Đừng làm cho chú Linh cười Ừ. kìa. Con. Rồi, Thành. Mạnh dạn lên nào. Cái gì đầu tiên cũng phải một cặp mới được. Đầu tiên là phải một cặp. Ủa con. cô. Đầu tiên là phải một cặp, bên đây nữa Ta là phải bình tĩnh từ từ nào, đúng không? Đầu hết tiên sức phải bình một tĩnh cặp. mà. Trời ơi đáng yêu làm sao á. Rồi nè con nói một cái câu gì phải hết sức là gọi là đúng với cái suy nghĩ của con với lại bên thủ trưởng của bên Thành với lại gia đình của mình. Con nói cảm xúc của con thì hôm nay con tìm được một nửa của mình rồi đó. Ba mẹ ở xa đó, và hôm nay là không có ba mẹ ở đây, nhưng mà con đã là khi vô đây là con được hết rồi đó, học hành nè, sự nghiệp nè, tình yêu nữa rồi, đúng không? Con nói cảm xúc của mình đi. Cho con gửi lời chào tới hai bác là phụ huynh của anh Thành. Anh Thành. Con không hứa gì nhiều nhưng mà con sẽ hứa là sẽ khi mà tiến tới với nhau rồi thì sẽ yêu thương nhau hết lòng, và dù có như thế nào thì vẫn hướng về nhau. Một hướng về nhau. Dạ. Con các anh. Trời ơi, con không biết đấy, con run quá, con không nói được cái gì. Con cứ nói cái gì đúng về trái tim, vào cái gì tình cảm Thủ thật trưởng và nhất các thôi. đồng đội của Đó. anh Thành. Nói các anh hỗ trợ cho tụi em yêu nhau, em đến với nhau, cho Dạ. em xin phép dài dài chút. Dạ, hy vọng là bên quân đội mình sẽ tạo điều kiện để cho anh Thanh sẽ có thời gian gặp con nhiều hơn. Con nhiều hơn. Rồi, rồi đó. dễ thương quá à. Hai đứa này xứng đôi vừa lứa Giữ thiệt lấy những luôn kỷ á, niệm con. đó Dạ. nha. Những gì mà chúng ta trao đổi trên chương trình Bạn Với Họ sẽ không bao giờ phai theo năm tháng. Nó là biên bản, là lịch sử của tình yêu đầu đời của con đó nha. Hãy nhớ giây phút này và hãy giữ nó trong lòng của mình và phát triển chăm sóc mối tình này. Hy vọng rằng hai đứa sẽ sớm tìm hiểu nhau và sẽ về chung một nhà. Đúng rồi. Dạ, em cảm ơn anh Quỳnh Linh ạ. Rồi nắm tay nhau. Nắm tay Chúng nhau ta nắm nè, tay nhau dắt đi em qua đi, giông bão ừ. cuộc đời. Dù có anh trai mưa, em gái mưa gì đó cũng bỏ qua một bên luôn. Ha? Băng qua giông bão mà tiến tới. Nào, chúc hai bạn hạnh phúc. Dạ. Dạ, em cảm ơn ạ. Đừng buông tay nhau, cứ nắm chặt lấy tay nhau nha. Từ từ. Đi qua đây nè, đi ngõ này. Rồi qua. nắm tay nữa, nắm tay nữa. Không có buông tay ra. Tới đây chào thủ trưởng cái coi. Hai đứa đẹp lắm á. Đó. Chào nhà em trước kìa. Chào nhà em. Chào. Chào thủ trưởng cái này đó. Trời, giống ra mắt thằng trai. Ra mắt đàn trai đàn gái. Cưng quá trời à. Rồi, đi ra ngồi ghế kia tâm sự. Ba em là người quê ở Bình Dương, mẹ em là người Thanh Hóa. Không có Thanh Hóa vậy thuộc kẻ chứ. Hàng chí nó gục ghè dữ. Cái mẫu người lý tưởng của bạn thì như thế nào? Dạ, cao to, vạm vỡ. Ngon lành. Có không? Là gì đấy em? Dạ, sáu muối là gì? Em tên gì? Dạ, em tên là Nguyễn Trần Cơ. Wow, cái tên rất là lạ. Em hiện đang làm gì? Dạ, em giờ đang làm thợ Photoshop ở quê em ạ. Quê em ở đâu? Ở Bình Phước ạ. Bình Phước. Em bao nhiêu tuổi? Năm nay em 22 tuổi ạ. Sao em run quá vậy? Bình tĩnh em. Trời ơi, chị đâu có làm gì em đâu, chưa có làm gì hết trơn á mà. Để xem bên đây chàng trai chúng ta tên gì và bao nhiêu tuổi. Xin mời. Sao mà khép nép dữ vậy? Chào bạn. Bạn tên gì? Dạ em tên Dương Quốc Bảo. Quốc Bảo.
Nhiêu tuổi? Dạ 22. 22. Sit down please. Quốc Bảo 22 tuổi, hình như cũng đang rất là khép nép. Bạn đang hồi hộp hay gì? Dạ cũng hơi hồi hộp. Bạn đang hồi hộp về việc gì? Hồi hộp về bạn mình sẽ được gặp. Bạn đang làm nghề gì? Dạ công nghệ thông tin. Quê ở đâu? Dạ em ở Bình Dương. Bình Dương, cùng chung chữ Bình. Bình Phước, Bình Dương ngày xưa là một tỉnh, giờ chia làm hai. Hy vọng rằng tỉnh thì chia nhưng người sẽ là một. Đăng cơ nè, chị thấy là em có vẻ hơi mất bình tĩnh một tí. Bây giờ em tập trung nha. Sở thích của em hàng ngày là gì? Ngoài việc làm Photoshop em phải đi theo các chị đi làm show đám cưới rồi mặc đồ cho cô dâu. Chị nghĩ chắc em là một người nội trợ đảm đang lắm hả? Em biết nấu ăn không? Dạ cũng tạm tạm ạ. Mối tình đầu của em bắt đầu từ năm bao nhiêu tuổi nè? Dạ chưa có mối tình đầu luôn, bởi vì em thích người ta chứ người ta không có thích em ạ. Hy vọng rằng hôm nay bên đây sẽ thích bên kia. Chị nói cho em nghe, đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò là một cái cơ hội để em gặp gỡ và tìm hiểu đối phương. Nếu em thấy được là em phải làm liền, chứ đừng có để nó lỡ nữa nha. Còn bạn là thích hoạt động xã hội. Bạn có một cái gọi là một cái năng khiếu gì mà bạn công tác xã hội, ca hát nhảy múa gì không, có không? Dạ có nhảy. Có nhảy luôn. Chút xíu nữa nhảy cho em coi thử nha. Rồi chút nhảy coi thử luôn. Ngoài những công việc hàng ngày mà em làm thì những thời gian rảnh rỗi hay em hay làm gì? Em có tham gia những hoạt động xã hội nào không? Dạ em thích chỗ đông người cho nên là em tham gia cũng nhiều. Cụ thể là em có đi cắm trại này, rồi đi hành trình vượt thác này, nói chung là cũng nhiều. Nhưng em đi nhiều như vậy mà chẳng lẽ không có một cái cơ hội nào để em tiếp cận được một chàng trai nào để mình nắm được tay người ta hết trơn hả? Cái tính cách của em á là giống như muốn chỉ đạo người ta á, cho nên nhiều khi người ta không có thích ạ. Bạn có thích ra lệnh không? Dạ cũng thích. Bạn cũng thích luôn. Vậy hai người gặp nhau, hai người ra lệnh ai nghe? Anh Quyền Linh nghe. Tính cách bạn thế nào? Tôi thấy bạn tham gia công tác xã hội rất nhiều nhưng hơi rụt rè đúng không? Dạ cũng có chút rụt rè. Có chút rụt rè nữa. Rụt rè. Gục rè. Rụt rè. Ủa bạn người ở Bình Dương hả? Mà sao nó giọng giống miền Tây quá vậy? Ba em là người quê ở Bình Dương, mẹ em là người Thanh Hóa. Không có liên quan gì rụt rè hết trơn. Hàng chí nó gục ghè dữ. Cái mẫu người lý tưởng của bạn là như thế nào? Dạ cao to. Cao to. Vạm vỡ. Vạm vỡ. Ngon lành. Có không? Có không? Rồi gì nữa em? Dạ sáu muối. Sáu muối là sao em? Sáu muối là sao em? Sáu muối luôn. Còn gì nữa nè? Dạ đẹp trai kiểu đàn ông, với lại em cái này không phải là do em biến thái đâu, nhưng mà chị đâu có nói em biến thái gì đâu mà em tự xưng em biến thái vậy trời. không phải em thích những người mà cái cầm của bạn á giống như cầm độn á. Cầm độn là sao? Nó gọi nó cầm độn là giống như bạn nó bị mó thì cầm bạn á. Có gì nữa em, gì nữa? Dạ manly phải có râu quay nón ạ. Râu quay nón vậy là giống anh Quyền Linh rồi. Anh Linh hả? Anh tháo đỡ cái râu quay nón anh cho bạn Kim Vượng đi. Cũng có quay bát. Quay bát có thôi. Bạn nghĩ bạn có đáp ứng nhu cầu đó không? Bạn được mấy chục %? 60%. 60%. Có quá không? Có quá không? Cũng to cao đẹp trai đó không? Cũng 6-7 gì đó. Rồi bây giờ mẫu người bên kia sao nè, để bên đây ta tự nhận xét coi nè. Dạ 1m65. 65. Rồi. Cao, bên đây cao á nha, đừng giỡn, bên đây cao lắm á. Đẹp, cân đối, yêu thích động vật. Người bạn gái của mình phải yêu thích động vật. Chúng ta yêu thích động vật nhiều hơn yêu bạn hay sao? Thì thường mình phải biết để người ta biết san sẻ tình yêu đó đến với mình và động vật. Cái gì thế trời? Về cái sở thích mà động vật đó chị, là cái này giống như là cái bệnh của em luôn rồi đó. Tức là đi ra ngoài mà em thấy con chó này Đương nhiên em không cần để ý tới người bên em, chỉ cần nhìn thôi. Nói chung là thấy chó là em, chừng nào mà em ra đường mà em thấy trai mà em là không hết đó là ok.
Chị Tường rồi đó, đường mà chị Tường thấy trai chị Tường đó là nó theo liền luôn á. Tôi tò mò bên kia quá tò mò luôn. Bây giờ em có tò mò mình muốn nhìn bên kia không? Sao cái tự nhiên anh cũng tò mò ghê luôn á. Nhưng trước khi qua bên đó anh coi mặt bên đó em còn cái tiêu chuẩn em nói luôn để anh coi. Dạ thì em thích con gái không mang giày cao gót. Thích con gái không mang giày cao gót, mang giày bata hoặc là giày búp bê. Trời ơi, thích gái mang giày búp bê, giày bata, nghe chưa? Ê, búp bê à, búp bê có búp bê rồi nha. Dạ. Búp bê à. Còn gì nữa không? Dạ hết rồi ạ. Thôi để tôi nhìn mặt cái bên kia cái coi. Dạ, chào anh. Anh tò mò muốn biết là em cầm độn đấy, em diễn tả sao? Thích con trai cầm độn là sao? Rồi thấy chó là sao? Những con vật dễ thương á, là em nhìn nó xong rồi em muốn vẫy nó lại để em đựng nó. Cũng tức là cũng yêu thích động vật đúng không? Em cực kỳ yêu thích đến nỗi người ta phải nói luôn á. Vậy được rồi, hợp rồi. Cặp này hợp à? Tôi thấy cặp này hơi hợp á. Để tôi coi. Hợp. Em đừng. Chào em. Chào chị. Em thích mang giày búp bê. Dạ. Mà em có thích thân hình búp bê không? Nhưng mà bạn của chị là búp bê, thân hình hơi búp bê. Chắc cũng được á chị. Mới nói không rồi bây giờ chắc cũng được. Ham vừa thôi ông. Phải ế quá rồi gặp đâu cũng gần vậy. Vừa phải thôi. Thôi được rồi, để tôi ráng rồi tôi nói vô coi. Nói vô thì cặp này hợp đó. Thì để tôi nói vô. Dạ không nhờ các Tường là em đi châu Phi lấy vợ cho em. Bình tĩnh nha em. Chúng ta đã tới giờ để có 2 phút rất là quan trọng. 2 phút họ ngắm nhìn nhau, nói chuyện với nhau, cảm nhận về tình yêu và quyết định xem có hẹn hò hay không. Xin mời màn kéo lên. Chào bạn. Nói chuyện đi, trời ơi đó, nhắc má liền. Dạ. Em, coi như là mình thấy dễ thương là mình kêu lại liền em. Hỏi đi. Có 2 phút à, cứ nhắc ma nhau hoài. 2 phút. Mình cũng rất vui. Nếu mình quen nhau được thì bạn cũng rất là xinh đẹp. Hết thời gian. Gì mà ta mới có khen. Không có nói nữa, tôi thấy hết thời gian rồi. Bây giờ chúng ta chỉ có thời gian để nhấn chuông là hẹn hò cho nhưng mà em nhắc là cho kỹ nha. Chỉ có 3 giây để bạn suy nghĩ thôi nha. Trong vòng 1, 2, 3 bạn không nhấn nút có nghĩa là cơ hội hết. Nếu bạn đồng ý họ hẹn hò thì bạn phải nhấn nút liền trong vòng 3 nốt nhạc. Bây giờ bạn đặt tay bạn ra phía sau. Đây, có cái nút. Kỹ chưa? Rồi. Bấm vào nút có nghĩa là đồng ý hẹn hò. Không bấm vào nút có nghĩa là không. Một, 2, 3. Thật sự là trời ơi em nổi da gà luôn anh Linh. Giống anh em quá. cảm thấy nè em nổi da gà chưa? Chị rất là có thể hai bạn ôm nhau một cái hả? Ôm nhau đi. Ôm đầu đi. Ôm tao mày. Tôi xin hỏi đầu tiên bạn gái, lý do tại sao bạn lại nhấn nút hẹn hò với bạn này? Dạ rất gần với tiêu chuẩn của em. Đúng tiêu chuẩn của em. Gần với tiêu chuẩn, gần. Còn bạn trai tại sao bạn lại đúng tiêu chuẩn của em luôn? Trời ơi, người tình trong mộng mà bây giờ lạc đi đâu bây giờ mới tìm thấy đó. Tôi xin hỏi bạn, bạn nhìn thấy một cái điều gì mà có thể là mà bạn đồng ý hẹn hò trong nháy mắt khi bạn nhìn thấy bạn gái? Cái gì đập vào mắt bạn? Em nghĩ là chắc là ngoại hình. Ngoại hình. Còn bạn nữ
cái điều gì mà đập vào mắt bạn giống như tiếng sét vậy đó, ngay khi đầu tiên bạn nhìn thấy bạn trai? Dạ em cảm giác anh rất là hiền lành. Hiền Hiền lành. lành. Bây giờ bạn gái này là chưa bao giờ hôn, chưa bao giờ được nắm tay, chưa bao giờ được nắm tay, chưa bao giờ hôn. Bây giờ bạn nam có thể làm điều đó với bạn nữ được không? Ngay cái ngày trọng đại hôm nay, các bạn đồng ý không? Vỗ tay. Hay quá, cố lên, chị chúc mừng em. Hay quá, chúc mừng hai bạn. Thật là hay, thật là tuyệt vời. Tôi nghĩ chúng ta vừa trải qua giây phút phải nói là rất là cảm động. Chưa bao giờ mà em cảm thấy trong người em vui như ngày hôm Đúng nay. vậy. Em làm được một cái điều hết sức phi thường. Chị rất là vui và thay mặt chương trình bạn muốn hẹn hò tặng cho hai em một cái vé đi xem phim. Và chị tin chắc chắn rằng hai đứa em sẽ có được những giây phút ngồi bên nhau rất là đầm ấm, rất là hạnh phúc. Và mong rằng em sẽ đem đến cho người bạn gái kế bên của mình những tình cảm rất là đặc biệt mà bạn ấy chưa có được trong cái suốt quãng thời gian mà bạn ấy đã trải qua. Cảm ơn em rất là nhiều. Một người bạn trai rất là tốt bụng. Hãy nắm tay nhau, hãy truyền hơi ấm cho nhau. Nắm tay nhau đi em. Hãy là bờ vai che chở. Rất là chân thành. Và em cũng thuộc tiếp người là chân thành giống như vậy. Rồi vậy là tốt rồi ha. Dạ. Thôi mình qua mình coi mặt thằng trai đi, rồi mình cho gặp thôi chứ anh thấy ổn đó. Dạ em chào anh. Chào em. Dạ rất vui khi anh đến tham gia chương trình. Dạ chị nói là chị đăng ký chương trình 5 năm rồi. Dạ 6 năm rồi. 6 năm. Dạ năm mấy 6 năm ạ. Từ 2013. Bây giờ thì chương trình mới gọi, tức là chị mới ráp lại hồ sơ. Dạ. 6 năm rồi đó. 6 Từ năm. 2013 năm 2019. 6 năm thì chương trình mới có thể tìm được một cái người có thể hợp. Em thì em nghĩ là anh chị ơi, mình coi đây như là một cái duyên nha. Duyên trong 6 năm. Bây giờ chị đăng ký chương trình 6 năm bây giờ mới có thể ngồi đây gặp anh. Một cái duyên mà cái duyên gọi là rất là hiếm, rất là khó. Đúng đó rồi. Bây giờ anh cho em hỏi xíu, cái mẫu người phụ nữ mà anh mong muốn là gì? Cái mẫu người phụ nữ thì nói chung về ngoại hình thì tương đối Dạ. dễ nhìn một chút, Dạ. xinh xắn, gọn gàng. Nói chung là trong cái tính cách thì là phải thật thà. Chào anh Quyền Linh, chào MC Nam Thư, chào bạn gái, chào quý vị khán giả. Chào anh. Mình xin giới thiệu, mình là tên là Đỗ Văn Khánh, quê gốc ở Nam Định. Hiện nay thì mình đang sinh sống ở Bình Dương. Công việc và nghề nghiệp của mình thì là tài xế, làm trong khu công nghiệp Tân Cảng Sóng Thần. Cái công việc chính thì chủ yếu là soạn hàng bên hệ thống Lotte và giao cho các cái hệ thống. Tức là tài xế đi giao hàng. Cũng là đi trong ngày rồi về chứ không có phải là giống như là đi biển Việt hoặc là đi xa. Nên là từ xưa giờ nhiều khi cũng có nhiều người hay thành kiến về tài xế hay đi xa rồi có nhiều cái coi như đi gần thôi đúng không? Nên là Sáng đi trong chiều ngày. về. Anh nhiêu tuổi rồi? Dạ là sinh năm 1970. 70. Mời bên đàn gái. Dạ xin chào anh Quyền Linh, chào Nam Thư, chào quý vị khán giả trường quay cũng như là đang xem đài. Chào em. Em tên là Nguyễn Ngọc Như Thi, năm nay em 34 tuổi. Em đến từ Đồng Nai, hiện tại em đang là nhân viên văn phòng ở bộ phận là chăm sóc khách hàng. Dạ. Thi 34 tuổi. Dạ. Bộ phận chăm sóc khách hàng. Dạ. Thi là nhân viên chăm sóc khách hàng là công việc của mình cụ thể là gì hả chị? Cụ thể là mình chăm sóc trực điện thoại á. Tổng đài điện thoại. Là tổng đài điện thoại. Dạ đúng Chà, rồi. nếu mà là tổng đài chắc có nhiều câu chuyện dở khóc dở cười lắm ha chị. Tổng đài 1080 hả phải không? Cái đài mà mọi người hay thường ưu ái với cái tên là đài Viết Tuốt á, tổng đài Viết Tuốt. Là chị trực trên đó. Dạ. Cái giọng nói của chị rất là hay. Cảm ơn, Vậy là cảm ơn anh chắc Thư nhiều nhiều. người kiếm tổng đài. Có khi nào mình trực tổng đài mình nói chuyện với khách hàng rồi xong người ta cứ tìm mình hoài không chị? Cũng có những khách hàng hay hỏi doanh số rồi là cứ tìm mình hoài vậy đó. Nhiều khi mình không có đi làm thì mấy bạn nó vẫn cứ tìm thì cũng, nhưng mà mình thấy rất là vui vì Dạ. có những khách hàng nhớ mình như vậy. Hoặc là có những khách hàng rất là dễ thương, ví dụ như có chú á, nhiều khi gọi lên mình tư vấn cho chú xong chú nói con ơi con có muốn làm dâu miền Tây không, chú cũng có đứa con nó còn ở dậy đó con. Thế mình nghe mình thấy người miền Tây cũng thấy dễ thương, nhiều khách hàng rất là dễ thương, rất là vui, mà mình học hỏi ở khách hàng rất là nhiều nữa. Em nghĩ là những người mà làm công việc chăm sóc khách hàng như chị á thì chắc chắn là sẽ hết sức là tinh tế, tại mình nghe điện thoại nhiều, mình nghe 1-2 câu là biết người ta muốn hỏi gì rồi. Mà làm như thế nó cũng nhạy Chắc cảm, cũng- có những người ta gọi lên ta nói bậy không em? Dạ thỉnh thoảng cũng có. Rồi cái lúc đó thì chị xử lý làm sao? Kiểu như là mình tính của mình thì nghiêm túc, mình sẽ xử lý vấn đề nghiêm túc chứ không có
vui đùa với khách hàng để khách hàng nghĩ là tổng đài của mình nó không được hay lắm. Có trường hợp nào ông xỉn quá, ông nhạy cảm gọi hỏi tùm lum không em? Dạ cũng có, ví dụ như gọi vô rồi hỏi những cái câu mà thách đố với nhau. Ví dụ như khách hay hỏi là ở tỉnh nào là có 4 thành phố, hoặc là hỏi những vấn đề nó hơi tế nhị thì mình cũng không Có vấn hay đề lắm. nào không trả lời được không? Dạ có chứ. Ví dụ Ví dụ như cũng có khách hàng hỏi khoảng cách từ mặt đất lên cái tàu mây gần nhất là bao xa, Trời đất chẳng ơi, hạn vậy. ai mà rảnh như trời Đúng mà rồi. gọi lên tổng đài hỏi khoảng cách từ mặt đất lên tới tầng mây hả? chính vì thế Dạ. nên cô gái bên kia rất là kiên nhẫn nha. Đúng rồi. Rất là kiên nhẫn luôn đó. Anh Linh Hả? cho em hỏi chị em câu nữa nha. Rồi hỏi đi. Chị ví dụ như có ai gọi lên tâm sự chuyện tình cảm chia tay với chị không? Dạ cũng có. Có Cũng luôn có, hả? đúng rồi. Nhưng mà với trường hợp ví dụ như lúc đó mà tại vì mình có tổng đài 1088 á, thì là cũng có chuyên viên tư vấn về tâm lý tình cảm. Nhưng mà nếu mà khách hàng đó là cảm giác tâm lý của họ không ổn định á, thì mình có thể là chia sẻ một chút để họ vơi bớt cái cảm xúc lúc đó. Đỡ một chút Trời xíu. ơi, đàn trai nghe không? Khi Đàn nào gái bên này cái công vợ việc chồng là ta gây lộn nhau ta gọi lên em không? Cái đó em chưa gặp. Rồi đó là cái ngành nghề của ấy ha. Dạ. Như thế nên cô ấy là một người rất là gọi là bản lĩnh luôn, biết có thể giải quyết rất nhiều vấn đề nên anh đừng có lo. Dạ. Rồi bây giờ mình nói chút về ưu điểm khuyết điểm của mình đi. Phần ưu điểm của bản thân mình thì là thật thà, chân tình, sống tình cảm, có trách nhiệm với gia đình, không có cờ bạc, không có hút thuốc. Rồi trước khi làm tài xế làm nghề công việc gì? Thì từ trước đến giờ thì bản thân mình là ở ngoài Bắc, thì đi trải qua 7 năm lính, xong rồi đi vô thẳng Sài Gòn. Nói chung là tự thân tự lập từ hồi đó tới giờ. Tức là 7 năm quân 7 ngũ năm hả? ở quân đội, cũng là lính biên phòng ở Huế. Thì sau đó thì cuộc sống thay đổi thì mình vô Sài Gòn làm lập nghiệp. Thì từ đó đi làm, mới đầu vô làm thì làm các công ty, sau đó thì kiếm tiền, rồi đi học tài xế, rồi sau đó đi lái taxi một thời gian, rồi lái xe của các công ty. Cũng bôn ba quá hả? Cũng là bôn ba rất là vất vả. Nhưng mà anh ở đây với ai? Rồi đến năm 2000 thì là lập gia đình. Yeah. Có, nói chung là cũng có lập gia đình và có một bé trai là 15 tuổi rồi. Nhưng mà hiện nay thì hai vợ chồng tức là đã chính thức là ly dị là khoảng 2 năm nay rồi. Ly hôn 2 năm Ly rồi. hôn 2 năm rồi. Con trai 15 tuổi Con rồi. trai 15 tuổi. Ở với ai anh? Thì năm đầu tiên á thì là mình nuôi bé trai nhà ở Bình Dương. Nhưng mà đến năm thứ hai cũng vì lý do là mình ở có một mình, gia đình người thân cũng không có, cho nên là nuôi bé trai, nhận nuôi bé trai thì nhiều khi có công việc đi ra ngoài á thì không có ai trông bé dùm, cho nên là mẹ bé cũng không yên tâm, nên là mẹ bé là xin về nuôi. Đấy, xin về để gửi về dưới ông bà ngoại ở dưới Lâm Đồng. Thì hiện nay là ông bà ngoại đang giữ dùm bé. Còn tất cả mọi vấn đề thì cái phần hỗ trợ về kinh phí tất cả thì hàng tháng là mình có chu cấp đầy đủ. Hiện nay thì bé ở với ông bà ngoại thì rất là thoải mái, nhà dưới quê mát mẻ, rồi ông bà chăm cháu thì cũng rất là thoải mái. Còn bây giờ anh rất ở là đây ổn định. anh ở một mình. Còn hiện tại thì mình cũng đã có nhà ở Bình Dương rồi. Tức mua nhà Bình Dương rồi. Nhà Bình Dương rồi. Nói chung là nhà cũng ổn định, cũng có thu nhập ổn định rồi. Ở ngay khu V-Ship 1. Rồi, biết rồi. Đó là lý lịch trích ngang của bên đàn trai đó. Bên đàn gái đường tình sao? Dạ sao ạ? Bên đàn gái đường tình sao? Tức là trước giờ trải qua mấy mối tình rồi? Em thì rất là nghiêm túc trong vấn đề tình cảm, nên là em từ đó đến nay chỉ có một mối tình duy nhất thôi. Mối tình đầu của em là vào năm 26 tuổi. Thì là tụi em quen cũng được khoảng gần 3 năm. Cũng tính đến chuyện cưới hỏi, nhưng mà mình phát hiện là bạn ấy lăng nhăng. Thế là mình quyết định là dứt khoát chia tay luôn. Tại vì trong đầu của mình từ nhỏ cho tới lớn á, là mình suy nghĩ là không chấp nhận việc không chung thủy, không chấp nhận được việc đó, nên là nếu mà mình phát hiện ra vấn đề đó là mình dứt khoát. Nên là từ đó đến nay là cũng hơi lâu rồi, từ hồi đăng ký chương trình đến nay chắc cũng 5 năm mấy 6 năm rồi đó. 6 năm nữa hả? Dạ đúng rồi, cho anh đó.
6 năm nay chưa có mối tình nào hết. Dạ đúng. Nhưng mà nãy giờ em nghe anh bên đây đã từng lỡ một chuyến đò rồi đó. Dạ. Em có ngại điều đó không? Vấn đề đó thì nếu mà ở độ tuổi này, đến thời điểm này mà chưa có gia đình thì mới là có vấn đề. Nhưng mà đối với vấn đề của anh như vậy thì em thấy không có vấn đề gì hết. Vậy là tốt rồi ha. Thôi mình bỏ chuyện cũ đi. Ai cũng có những cái cuộc sống riêng, ai có những kỷ niệm, những ký ức này kia. Bây giờ mình làm lại từ đầu, biết đâu nó sẽ đẹp hơn. Những ký ức của mình thì sao? Em muốn tìm một người đàn ông của mình như thế nào? Người đàn ông mà em muốn bước với em trong cái cuộc đời sắp tới á, là em cần một người đầu tiên là phải là chung thủy. Chung thủy. Sau đó là nhân hậu. Bởi vì em nghĩ những người nhân hậu là những người sẽ suy nghĩ cẩn thận trong cái lời nói và hành động của mình, thì sẽ không có gây tổn thương đến cho người khác. Điều đó có nghĩa là em sẽ không phải chịu sự lừa dối hay gì đó. Và tiếp theo đó là người đàn ông cần có tài. Đàn ông lúc nào phải có tài, đó là chuyện đương nhiên. Thì nếu một người với cái chí cầu tiến á, thì em nghĩ là vấn đề nghèo khó mình không phải lo vấn đề đó nữa đó. Tức là những vấn đề mà em cần chủ yếu là về cái nhân cách của anh ta nhiều hơn. Rồi nãy giờ em nói thì em cảm nhận ảnh như thế nào? Em cảm nhận anh bên đó là anh có sự trưởng thành, chín chắn, và ảnh tức là chân thành. Rồi. Và em cũng thuộc tiếp người là chân thành giống như vậy. Rồi vậy là tốt rồi ha. Dạ. Thôi mình qua mình coi mặt đàn trai đi, rồi mình cho gặp thôi, chứ anh thấy ổn đó. Dạ em chào anh. Chào em. Dạ rất vui khi anh đến tham gia chương trình. Dạ chị nói là chị đăng ký chương trình 5 năm rồi. Dạ 6 năm rồi. 6 năm. Dạ năm nay mấy 6 năm ạ. Từ 2013. Bây giờ thì chương trình mới gọi, tức là khi mới ráp lại hồ sơ. Dạ. 6 năm rồi đó. 6 từ năm. 2013 năm 2019. 6 năm thì chương trình mới có thể tìm được một cái người có thể hợp. Em thì em nghĩ là anh chị ơi, mình coi đây như là một cái duyên ha. Duyên trong 6 năm. Bây giờ chị đăng ký chương trình 6 năm bây giờ mới có thể ngồi đây gặp anh. Một cái duyên mà cái duyên gọi là rất là hiếm, rất là khó. Đúng đó rồi. Bây giờ anh cho em hỏi xíu, cái mẫu người phụ nữ mà anh mong muốn là gì? Cái mẫu người phụ nữ thì nói chung về ngoại hình thì tương đối dễ nhìn một chút, xinh xắn, gọn gàng. Nói chung là trong cái tính cách thì là phải thật thà. Mình rất ghét những người là giả dối, cho nên là thật thà, trung thủy và hướng về gia đình, có trách nhiệm, quan tâm, chia sẻ. Dạ. Đó là về tính cách. Còn về ngoại hình thì anh như thế nào? Ngoại hình thì chỉ cần tương đối nhìn dễ nhìn chút rồi, cao trên mét 55 hoặc là chút xíu nữa thì ngoại hình nói chung là dễ nhìn chút thôi, chứ không cần phải mẫu người như nào. Dạ. Hiện tại thì chị em năm nay 34 tuổi, anh sinh năm 70, thì cái khoảng cách tuổi tác cũng lớn, cũng có. Thì anh nghĩ như thế nào về điều đó? Theo như bạn gái chia sẻ từ nãy thì từ cái công việc cho tới tính cách thì bạn ấy là một người rất là năng động, hoạt bát, cũng có những cái thời gian vào trong cái công việc, thì cái quá trình làm việc như vậy cũng có cái sự nói chung là thấu hiểu biết. Nói chung mình chăm sóc khách hàng như thế cũng có những cái gọi là thấu hiểu trong cuộc sống, thì cái đó còn tùy theo cái suy nghĩ của bạn gái. Còn đối với mình thì cái đó là tuổi tác không thành vấn đề. Cái này cái miễn sao tìm được bây giờ mình làm tình liền, cảm nó hòa hợp là được thôi. gọi điện lên tổng đài, chị em đang trực tổng đài bên này. Chắc có lẽ tối nay về gọi. Chị còn chị nghĩ như thế nào về cái khoảng cách tuổi tác? Về khoảng cách tuổi tác thì chị không thấy có vấn đề, tại vì là ở độ tuổi đó là mới có thể là có đủ sự trải nghiệm. Phụ nữ mình là rất thích những người đàn ông trưởng thành, chín chắn. Với cái sự trải nghiệm của anh như vậy thì có thể là có rất là nhiều bài học cho mình. Hay quá chị, đúng là nhân viên tư vấn. Thực sự là cái giọng nói của chị là nó ngọt ngào rồi, với cách chia sẻ của chị em thấy thực sự là hai anh chị rất hợp. Bởi vì chị là người lắng nghe điện thoại thôi, thậm chí có thể chia sẻ với một người hoàn toàn xa lạ, huống chi là người thân quen của mình nữa. Rồi bây giờ là mình tới phần giao lưu với người thân ha. Dạ, chị hôm nay chị đi với ai? Dạ hôm nay mình đi với chị đồng nghiệp, với những người bạn thân của mình. Dạ, em xin chào đồng nghiệp, chị đồng nghiệp. Dạ, xin chào MC Quyền Linh, chào MC Lâm Thư và tất cả các khán giả trong trường quay.
Mình là đồng nghiệp và cũng là coi như là chị gái của bé Thi. Bởi vì rất là thương bé Thi, coi như một em gái trong thật sự á. Thì bé Thi rất là hòa đồng, vui vẻ, nhiệt tình và rất là tình cảm, sống biết trước biết sau. Và anh bên đây thì chị nghĩ là cũng hợp với những cái mà tiêu chuẩn em đưa ra, bởi vì anh cũng rất là phúc hậu và có công việc cũng ổn định. Chị nghĩ là em tùy em ha. Cảm ơn chị. Dạ, cảm ơn chị. Anh trai đi với ai? Dạ, hôm nay đi với là anh bạn thân với lại hai cháu, một cháu gái đang học trường đại học Nguyễn Đức Thành. Đó. Rồi, chào anh. Chào. Xin chào anh Quyền Linh và chị Nam Thư và khán giả trường quay. Tôi là Trần Văn Lực, coi là tuổi sinh năm 70, cùng có bạn đồng nghiệp và bạn thân chí cốt từ quê Nam Định vào sinh sống ở Sài Gòn. Nhưng mà anh em từ lúc ở quê ra đi bộ đội và ý là đã xa cách nhau 32 năm. Anh em mới gặp nhau được 6-7 tháng nay là mới bắt liên lạc được. Thì thấy gặp anh bạn coi là thân, mà thấy cuộc sống thế độc thân một mình cũng buồn, thì cũng động viên là thôi kiếm người để lấy vợ. Thì nay cũng có nhờ chương trình bạn muốn hẹn hò đây, thì theo tôi á thì thấy hai bạn là cũng, nếu mà có duyên gặp được hôm nay là cũng tiến tới hạnh phúc hôn nhân là. Dạ. Xin cảm ơn. Cảm ơn anh. Bây giờ mình mở rào cho hai bên gặp mặt nha. Dạ. Mở rào. Bắt đầu đi anh trai. Chào em. Chào anh ạ. Anh có nắm vào tay em. Dạ, cảm ơn anh ạ. Đây chị, đây, bỏ đây. Dạ, em cũng muốn quà gửi cho anh. Đây là cái tinh dầu thơm có thể là giúp tinh thần của mình sảng khoái. Hy vọng là anh có thể là minh mẫn hơn khi trong lúc lái xe. Quá tâm lý luôn. Dạ, ưu tiên cho em là nữ, em có gì hỏi anh, và em có cái sự cảm nhận gì từ hồi nãy thì mình chia sẻ qua cái bức rèm này. Thật ra em đang run. Dạ. Tuy là tại vì công việc của em chỉ trực tổng đài qua điện thoại tiếp xúc với khách hàng, nhưng mà giao tiếp trước đám đông như thế này thì hơi run, hơi hồi hộp. Thì không biết là anh thường vào thời gian rảnh á, thường anh có sở thích làm gì? Đối với anh thời gian rảnh thì nói chung là đi uống cà phê hoặc là nghe nhạc với bạn bè. Ngoài ra anh có sở thích gì đặc biệt hay không? Nó là sở lạ thích của vậy anh đó. ấy thì nói chung lâu lâu cuối tuần hay là những ngày lễ thì anh em có tụ tập bạn thân gia đình đó, thì cũng có nhậu nhẹt chút đỉnh rồi karaoke. Thế thôi. Em cũng thích cái không khí gia đình ấm áp như vậy. Anh thì cũng thường rèn luyện sức khỏe nên là tập thể dục, đi bộ hoặc là chạy bộ gì đó. Em cũng rất là thích chạy bộ và cũng có thỉnh thoảng cũng hay tập thể dục. Cho anh hỏi này nhá. Dạ. Thế với công việc của em thì thường là em làm cái thời gian làm là như thế nào? Thời gian em sẽ làm giờ hành chánh, nhưng thỉnh thoảng sẽ có những cái khung giờ, tại vì tổng đài của em là trực 24/24, hỗ trợ tốt nhất có thể cho khách hàng. Thành ra sẽ có những cái ca mình sẽ làm về đêm. Em làm công việc này được bao lâu rồi? Em làm từ hồi em đăng ký bạn muốn hẹn hò. Cũng khá lâu rồi ha. Dạ. Bây giờ em cảm thấy cái công việc này là em có hài lòng hay không? Em rất là hài lòng. Tại vì suy nghĩ của em là em thích giúp đỡ nhiều người, và công việc này của em có thể giúp đỡ được rất là nhiều khách hàng. Tại vì đài của em là không chỉ là tư vấn về những vấn đề là kinh tế xã hội, còn về những vấn đề khác nữa, giúp đỡ rất là nhiều người. Nên em thấy là em rất là hài lòng về công việc của mình và yêu thích nó. Còn em nói em ở Đồng Nai thì cho anh hỏi là thế về gia đình em với lại cái địa điểm em ở Đồng Nai là chỗ nào? Em là ở Đồng Nai thì toàn bộ ba mẹ anh em của em là ở Đồng Nai. Em lên đây lập nghiệp.
Cho anh hỏi em là thứ mấy thôi? Dạ con giữa. Em có một anh trai và em trai. Anh trai của em thì có gia đình, có một bé gái. Vợ nói chung với gia đình. Vẫn khỏe không? Dạ ba mẹ em vẫn khỏe, cảm ơn anh. Thì giả sử như sau này thì giống như là hôm nay mình có cái duyên mình gặp nhau đó, thì sau này giả sử như nó thay đổi về cái địa bàn sống hoặc cái công việc thì em có suy nghĩ nào? Trong đầu của em á, khi mà đã tiến tới hôn nhân là mình đã đạt được cái độ thấu hiểu, tôn trọng, chia sẻ lẫn nhau rồi, thì chỉ cần ở bên cạnh người mình yêu thì ở đâu cũng là nhà, nên không có vấn đề gì hết. Anh hỏi thêm xíu nha. Dạ. Quan điểm của em về người phụ nữ gia đình với lại hôn nhân gia đình là như thế nào? Người phụ nữ có trong gia đình, theo em là nếu mà là em sẽ thích chăm sóc gia đình của mình, nhưng mà em vẫn thích đi làm. Tức là mình có công việc, mình có sở thích thì mình mới có thể là như là thể hiện được cái cá tính của mình. Và em thích một người phụ nữ dường như là em thích hướng tới sự hoàn thiện, vừa có thể đã việc nhà đã việc nước, là cái hướng tới của em. Theo như chia sẻ của em thì anh thấy là em cũng khá là dễ thương. Cảm ơn anh. Em hỏi là gì đi, sao có hỏi con bên hả? Hỏi đi chị. Em hỏi gì anh? Nếu như anh em lấy nhau gì thì anh sẽ lo cho em như thế nào? Anh có muốn sinh con hay không, như thế nào đó, hỏi đi. Nếu mà kết hôn thì anh muốn là sinh thêm bao nhiêu bé? Cái này thì anh có suy nghĩ đó rồi, chắc chắn là phải có. Nhưng có thể là một, còn trai hay gái thì cái đó tùy theo trời cho mình sao. Em cũng có đồng quan điểm với anh như vậy. Còn về cái phần sau này thì nói chung bây giờ anh cũng có nhà cửa, kinh tế thì tạm ổn. Còn nếu cái hướng phát triển sau này thì có thể là anh không làm ở công ty nữa hoặc làm đó nữa, thì anh có thể là sau này một thời gian nào đó đủ vốn thì anh có thể là anh chuyển đổi, anh có thể mua xe anh tự chạy dịch vụ chẳng hạn. Đó là cái hướng tương lai, nhưng mà trước mắt thì cũng thấy nó tạm ổn rồi. Cho em hỏi động lực nào anh đăng ký tham gia bạn muốn hẹn hò? Những lúc rảnh rỗi thì anh cũng thường coi chương trình TV, với lại xem trên YouTube thì anh thấy cái chương trình này nó cũng rất nhiều ý nghĩa, cũng mang đến hạnh phúc cho nhiều người, từ những người thân và những người tham gia chương trình. Cũng có nhiều cặp tức là xây dựng hạnh phúc, anh thấy nó cũng rất là ý nghĩa. Cho nên là đứa cháu học đại học của anh đăng ký cho anh là anh cũng rất là hưởng ứng cái chương trình này. Thì tới đây thì thực sự ra thì anh cũng mong muốn tìm được một người tức là thấu hiểu, đồng cảm là cái thứ nhất. Cái thứ hai là phải chân thật và trung thủy. Tại vì trong lĩnh vực của gia đình ấy, cái điều trung thủy và chân thật đó, thì từ những cái đó mình mới sẽ có cái sự quan tâm chia sẻ và có những cái động lực để mà vun đắp cho gia đình được. Cho nên là mong rằng thì mình cũng cho nhau một cơ hội, đấy cũng là cái duyên. Còn sau này như thế nào nữa thì cũng có thể là tùy duyên. Rồi 6 năm chờ đợi như thế 6 năm có trăn trở điều gì không? 6 năm có tưởng tượng ra một người hôm nay ngồi như mình như thế này hay không? Và sau 6 năm gặp cái người này thì em cảm giác thế nào? Cảm giác đầu tiên là em run, tại vì nào giờ em chỉ có một mối tình thôi, tức là em cũng hơi ngại tiếp xúc với con trai một chút xíu. Em có thể là nói chuyện với bạn gái rất là thoải mái, nhưng mà với con trai lúc nào cũng sẽ có giữ khoảng cách, nên là em gặp anh hơi bị bối rối. Bối rối đúng không? Dạ đúng rồi. Sau 6 năm gặp một đối tượng là thấy bối rối là được rồi. Thôi bây giờ mình nói một câu gì đó để mình kết thúc cái cuộc nói chuyện hôm nay. Anh đang suy nghĩ gì về người con gái đối diện? Anh có rung động hay không? Dạ, cũng có, nói chung là trước phụ nữ thì mình cũng rung động một chút xíu. Có rung động. Nhưng mà cái này thì anh nói lớn lên. Thật sự về cái cảm nhận đầu tiên của mình á, tại vì bản chất của người mình cũng rất là thật. Có một cái gì đó trong cái cảm nhận đầu tiên á, nếu mà cái bản chất của mình á, cảm nhận mình cảm thấy thích một cái gì đó thì mình rất là thích. Mà cảm thấy không đạt tới cái đó thì mình có thể là
cái tư tưởng mình nó không thông, nó không ấy hết, cho nên là tôi đến đây mình cũng là cái duyên của chương trình đưa đến cho hai chúng ta, thì mình cho nhau cơ hội để tìm hiểu. Dạ đó cũng là suy nghĩ của em. Hết thời gian. Chúng ta để tay vào nút bấm và kiểm tra lại xem đây có phải là một nửa yêu thương của mình hay không. Phải thì bấm, không phải thì chúng ta dành cái tình yêu thương đó cho người khác, dành cơ hội đó cho người khác. Bấm nút là chúng ta phải có trách nhiệm với lời nói của mình, bởi hai anh chị cũng lớn rồi, chúng ta suy nghĩ kỹ chín chắn rồi, quyết định bấm hay không bấm là do quyền của các anh chị nha. Chuẩn bị 3, 2, 1. hết thời gian. Hết thời gian. Sao không bấm? Nói chung là mình cũng chia sẻ thật là cái cảm nhận đầu tiên mình cũng chưa rung động nhiều lắm. Chưa rung động nhiều lắm. Anh cần điều gì nữa? Thực chất ra thì cũng không đòi hỏi là nhiều, nhưng mà cái chuyện tình cảm nó phải xuất phát từ cái sự rung động và có một cái gì đó nó có thể cuốn hút mình. Nhưng tại sao trước khi bấm anh lại nói là chúng ta cần cho nhau một cơ hội để nó tìm hiểu, để đối phương hiểu lầm chúng ta? Cái này lỗi Không, với anh đó. Anh cứ bày cứ tỏ nói thoải chân mái thật cảm thôi. xúc của mình, không có vấn đề gì cả anh. Vì trước khi bấm thì Linh có hỏi anh nói là chúng ta nên cho nhau một cơ hội, nhưng cuối cùng anh suy nghĩ điều gì mà anh không bấm? Mới đầu thì mình cũng có suy nghĩ như thế, nhưng mà cái thật sự cái con tim với cái sự rung động đến giờ phút cuối thì mình chưa có cái sự cảm nhận được. Chúng tôi vẫn trân trọng cái quyết định của mỗi người. Mình không bấm thì mình nhường cơ hội để cho nhiều người khác nữa, bởi vậy trên truyền hình có rất là nhiều chàng trai có thể bấm cho cô ấy và cũng có nhiều cô gái bấm cho anh, không lo lắng. Nhưng mà chỉ tiếc cái anh nói cái câu mà là hãy cho nhau cơ hội thôi, là đâm ra cái người đối diện người ta hiểu lầm. Thôi không sao, bấm hay không bấm cũng không quan trọng. Có thể em bấm, mình nghĩ sao mình nghĩ vậy, người khác không bấm mình vẫn bấm, đó là suy nghĩ của mình ha. Tôi nghĩ rằng anh chị cũng đã duyên đến đây. 6 năm chờ đợi, 6 năm lại trôi qua. Tiếc quá. Không sao cả. Quý vị và các bạn, đặc biệt là các anh đang xem truyền hình thì hãy gọi điện thoại về tổng đài. Chị Thi là chị của Thư, chị sẽ nghe máy. Còn về gọi về tổng đài biết tuốt gặp chị Thi đó, gặp chị Thi. Còn rồi sau đó rồi xin thông tin hay cái gì thì cứ việc nha, thoải mái nha. Chị của Thư làm tổng đài nha mọi người, chị Thi nha. Cảm ơn chị. Cảm ơn chị hôm nay đến tham gia chương trình. Đây là quà tặng, một cái voucher máy lọc nước Yakio giảm giá 50% dành cho hai bạn. Rất tiếc là hai người không bấm nút, nhưng tôi hy vọng rằng hai người sẽ tìm sớm cho mình một nửa yêu thương của mình. Chúc cho hai bạn sẽ may mắn và thành công trong cuộc sống. Em cũng chúc cho anh Khánh sẽ sớm tìm được một nửa yêu thương của mình. Nếu đã là cảm xúc của mình, cảm xúc của con tim, nếu đã chân thật thì hãy chân thật từ ngay phút ban đầu. Cảm ơn anh rất nhiều đã đến tham gia chương trình. Cảm ơn chị Thi. Dạ cảm ơn ạ. Đây, chị Phúc. 6 năm một chặng đường rất dài, cô ấy đã bấm nút với nụ cười rất là tươi, và tôi tin chắc rằng rất nhiều chàng trai đang nhớ nụ cười đó. Nhưng mà em cảm thấy là thật sự tổn thương khi như anh nói, chị Thi chờ đợi chương trình 6 năm 6 năm đăng ký bản quyền hẹn hò mới đến và tham gia chương trình. Trước đó thì tất cả chúng ta đều chứng kiến họ nói chuyện với nhau như thế nào. Và em đang hy vọng một cái kết thật sự có hậu. Nhưng mà anh hiểu cảm giác của em, và cũng là cảm giác của rất nhiều người đang theo dõi chương trình ngày hôm nay. Vấn đề còn lại là anh trai không rung động, anh ấy không bấm. Nhưng tại sao anh không thành thật cái cảm xúc của anh ngay từ đầu? Tại sao anh nói là hãy cho nhau cơ hội? Anh lặp đi lặp lại câu đó ít nhất là 2 lần. Nhưng mà khúc này có thể thì mọi người có thể là back lại cho quý vị khán giả coi. Nhưng mà cuối cùng ảnh lại không bấm. Nhưng cuối cùng con tim ảnh lại không rung động ở giây phút cuối. Người ta thường nói có những giây phút đá bù giờ nó vẫn thất bại. Không sao cả, đó là cuộc sống như thế mà.
Anh hiểu cảm giác của Thư. Phụ nữ chúng ta thông cảm nhau và thấu hiểu cho nhau. Cuộc sống nó luôn luôn như thế. Không có gì mà chúng ta muốn nó được đâu. Thậm chí đến gần tay với chúng ta cầm còn chưa được nữa. Cái gì của mình là của mình, cái gì không của mình thì thôi, cứ để nó ra đi. Và 6 năm đó tôi nghĩ rằng là cả một ký ức, là một kỷ niệm. Và ngày hôm nay tôi tin chắc rằng sau 6 năm sẽ có rất nhiều nút bấm dành cho cô gái tên Thi. Yên tâm điều đó. Như Thư đã nói, chị Thi của Thư làm ở tổng đài Biết Tuốt. Các anh ngồi xem truyền hình muốn xin thông tin của chị, hãy gọi về tổng đài nha mọi người. Và hy vọng là anh nào gọi về tâm sự, chia sẻ với chị của Thư thì hãy luôn thành thật với cảm xúc của mình ngay từ phút ban đầu. Chính xác là như vậy. Rất cảm ơn quý vị khán giả đã ngồi xem chương trình. Thật sự là nãy em không có dám bộc lộ cảm xúc quá nhiều trước mặt chị Thi, nhưng mà tại vì em thấy chị Thi lúc nào trên mặt chị cũng cười cũng rạng rỡ. Một người con gái bản lĩnh, tự tin, một người con gái với một nụ cười luôn tỏa sáng. Hy vọng rằng chị ấy và anh ấy sẽ sớm tìm được nửa yêu thương của mình.